잠깐 같이 기도하시겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện nhé. 저희를 언제나 사랑하시는 우리 아버지 하나님 진심으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là Đấng lúc nào cũng yêu thương chúng con. 참으로 비참하고 더러운 죄인이었던 저희를 예수님의 보혈로 구원해 주심에 진심으로 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa, bởi vì vốn dĩ chúng con là những tội nhân dơ bẩn, thế nhưng Ngài đã thương xót chúng con, yêu thương chúng con và đã cứu rỗi chúng con bằng huyết báu của Đức Chúa Giêsu. 구원받은 이후에도 주님 몸된 교회 안에서 하나님의 말씀과 믿음의 교제로 죄를 양육해 주심을 감사드립니다. Chúng con cũng dâng lời cảm tạ Chúa vì sau khi nhận được sự cứu rỗi, Ngài cũng dưỡng dục chúng con ở trong Chúa thông qua lời của Chúa và thông qua sự thông công của đức tin. 참으로 부족하고 연약하지만 주님께서 늘 받아주시고 또 일으켜 주심에 감사드립니다. Chúa ơi, chúng con thực sự còn rất yếu đuối và còn nhiều thiếu sót, thế nhưng cảm tạ Chúa vì Ngài đã luôn nâng đỡ chúng con và gìn giữ chúng con. 오늘 이 시간 함께 하시는 주 성령님께서 각 사람에게 필요한 말씀과 은혜로 저희 심령에 채워주시길 간구드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện xin Chúa, Ngài chính là Đức Thánh Linh ở cùng với chúng con, và ngày hôm nay thông qua thì giờ này hãy ở cùng với từng người chúng con và lấp đầy trong tâm linh của từng người chúng con lời của Chúa cần thiết. 저희 삶을 아버지 말씀 위에 굳게 세워주시길 간구드립니다. Chúng con khao khát cầu nguyện xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ để đời sống của chúng con có thể được đứng vững, được lập vững ở trên lời của Chúa. 영육간에 고난 중에 있는 분들 계시다면 Chúa, nếu như có ai đang ở trong đau khổ, khốn khổ về cả mặt thể xác và thực linh, 주님께서 그 공고한 심령을 일으켜 주시길 기도드립니다. chúng con cầu nguyện xin Chúa Ngài cũng vực dậy tâm linh đang khốn khổ đó. 아무쪼록 저희 모두가 주님 앞에 바르게 살다가 주님 배울 수 있도록 인도하여 주시옵소서. Xin Chúa Ngài cũng dẫn dắt chúng con để tất cả chúng con có thể sống một đời sống xứng đáng trước mặt Chúa và được gặp Ngài. 아버지의 사랑을 받은 자답게 그 사랑을 실천하는 저희가 될 수 있도록 도와주시옵소서. Xin Chúa Ngài cũng giúp đỡ để giống như chúng con là những người đã đón nhận được tình yêu thương của Ngài, thì chúng con có thể sống xứng đáng với tình yêu thương đó và thực tiễn tình yêu thương của Ngài. 우리 주 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. 신약 성경 에베소서 4장입니다. Chúng ta mở sách Kinh Thánh Tân Ước ạ. Sách Ephesos đoạn 4 ạ. 31절부터 Ephesos đoạn 4 từ câu 31. 5장 2절까지입니다. Từ câu 31 đến đoạn 5 câu 2 ạ. 신약 성경 에베소서 4장 31절입니다. Sách Ephesos đoạn 4 từ câu 31 ạ, sách Kinh Thánh Tân Ước ạ. 네, 제가 한 절씩 읽겠습니다. Thầy sẽ đọc từng câu một ạ. 너희는 모든 악독과 노함과 분냄과 떠드는 것과 회방하는 모든 악의와 함께 버리고 Hãy loại bỏ khỏi anh em những sự cay đắng, phẫn nộ, tức giận, la lối, lăng mạ cùng mọi điều hiểm độc. 서로 인자하게 하며 불쌍히 여기며 서로 용서하기를 하나님이 그리스도 안에서 너희를 용서하심과 같이 하라. Hãy cư xử với nhau cách nhân từ và dịu dàng, tha thứ nhau như Đức Chúa Trời đã tha thứ anh em trong Đấng Christ vậy. 그러므로 사랑을 입은 자녀같이 너희는 하나님을 본받는 자가 되고 Vậy anh em hãy trở nên những người bắt chước Đức Chúa Trời như các con yêu dấu của Ngài. 2절은 같이 읽겠습니다. Câu 2 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 그리스도께서 너희를 사랑하신 것 같이 너희도 사랑 가운데서 행하라. 그는 우리를 위하여 자신을 버리사 향기로운 제물과 생축으로 하나님께 드리셨느니라. 전도 집회 때 들으셨던 자리우코스 왕의 이야기를 기억하실 겁니다. Chắc là chúng ta cũng nhớ đến câu chuyện của vị vua Darius. Vị vua ở trong cái câu chuyện mà trong đợt hội thảo Kinh Thánh chúng ta đã nghe đấy ạ. 그가 다스리던 나라에 간음죄가 많아졌을 때에 Khi mà ở đất nước mà vua đang cai trị, việc
dân chúng phạm tội tà dâm ngày càng gia tăng. 왕은 명령하기를 이제부터 간음죄 지으면 두 눈을 뺀다라고 했습니다. Thì vua đã đưa ra một cái luật mới, đó là từ bây giờ trở đi nếu ai phạm tội tà dâm thì sẽ bị móc hai mắt ạ. 그런데 공교롭게도 그 법을 어긴 사람이 바로 그 왕의 아들이었습니다. Nhưng một điều trớ trêu ở đây đó là chính hoàng tử là con trai của vua đã phạm cái tội tà dâm đó đầu tiên sau khi ra luật đấy ạ. 예, 왕은 자신이 말한 그 법을 지켜야 할 책임이 있습니다. Vua là một người phải có cái trách nhiệm tuân giữ cái luật mà mình đã đưa ra. 법을 집행하던 날 Và vào cái ngày thi hành án á, 예, 실제로 왕은 두 눈을 뺐습니다. thì trên thực tế là vua đã móc hai mắt ạ. 하나는 그 아들, 간음죄 지었던 아들의 눈이었고요. Một mắt á, là mắt của đứa con trai của vua đã phạm tội tà dâm ạ. 그리고 나머지 한쪽의 눈은 바로 자신의 눈이었습니다. Và một mắt còn lại đó chính là mắt của chính vua. 아들을 너무나 사랑했기 때문에 Bởi vì vua rất yêu thương con của mình ạ. 왕은 아들을 위해서 자기 눈 한쪽을 뽑았습니다. Vậy nên vua đã móc một bên mắt của mình vì con ạ. 너무나 감동적인 사랑이죠. Đấy là một cái tình yêu thương rất là xúc động đúng không ạ? 그런데 이보다 더 놀라운 사랑이 있습니다. Tuy nhiên có cái tình yêu thương còn lớn lao hơn cả cái tình yêu thương này. 바로 우리를 위하여 생명을 버리신 예수님의 사랑입니다. Đó chính là tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu, là đấng đã phó đi cả mạng sống của mình vì chúng ta. 예수님께서 말씀하시기를요. Đức Chúa Giêsu có phán rằng ạ, 사람이 친구를 위하여 자기 생명을 버리면 이에서 더 큰 사랑이 없다고 하셨습니다. Chúa có nói rằng không có tình yêu thương nào lớn hơn tình yêu thương vì bạn hữu mà hy sinh mạng sống mình ạ. 예수님은 우리를 위해서 눈 한쪽 빼주신 게 아닙니다. Không phải là Đức Chúa Giêsu đã móc đi một bên mắt của Ngài là vì chúng ta đâu ạ. 예수님께서 자신의 소유 중에 일부를 버리신 게 Và 아닙니다. cũng không phải là Đức Chúa Giêsu bỏ đi một phần trong những thứ sở hữu của Ngài, 예수님은 자기의 생명을 버리셨습니다. mà Đức Chúa Giêsu đã bỏ đi cả chính mạng sống của Ngài vì chúng ta 십자가에서요. ở trên thập tự giá. 우리 죄를 다 깨끗이 씻어 주시려고요. Ngài phó đi cả mạng sống của Ngài trên thập tự giá như vậy để tẩy sạch hết mọi tội lỗi của chúng ta. 예수님께서는 우리에게 영생을 주시기 위해서 자신의 생명을 버리셨습니다. Để ban cho chúng ta sự sống đời đời mà Đức Chúa Giêsu đã phó đi cả chính mạng sống của Ngài. 사람이 친구를 위하여 자기 생명을 버리면 이에서 더 큰 사랑이 없나니. Không có tình yêu thương nào lớn hơn tình yêu thương vì bạn hữu mà hy sinh mạng sống mình ạ. 그런데 이 친구라는 표현이 또 놀랍습니다. Và cái biểu hiện bạn hữu ở đây cũng là một cái điều đáng kinh ngạc ạ. 우리가 예수님께 그런 사랑받을 만한 자격이 있었습니까? Có phải là vì chúng ta có cái tư cách đáng để được Đức Chúa Giêsu yêu thương như vậy không ạ? 내가 착해서 예수님이 구원해 주신 걸까요? Có phải là bởi vì mình hiền lành nên Đức Chúa Giêsu đã cứu rỗi mình không ạ? 내가 하나님을 열심히 섬겼기 때문에 구원해 주신 Và 걸까요? có phải là bởi vì mình đã thờ phượng phục vụ Đức Trời tốt nên là Ngài đã cứu rỗi mình không ạ? 아니었습니다. Không phải ạ. 우리는 너무나 더럽고 비참한 죄인이었는데요. Chúng ta là những tội nhân rất là bi thảm và dơ bẩn ạ. 하나님의 형상을 닮은 영혼이 있다는 이유 하나만으로 Chỉ với một lý do là bởi vì chúng ta có linh hồn giống với hình ảnh của Chúa, 우리를 위해 예수님께서 자기 생명을 버리셨습니다. mà Đức Chúa Giêsu đã vì chúng ta mà phó đi mạng sống của chính Ngài ạ. 나에게는 죄가 너무나 많았고 Mình thì có nhiều tội lỗi ạ, rất nhiều tội lỗi ạ. 단점과 악함이 있음에도 불구하고 Mặc dù mình có vô vàn những cái điều gian ác và hiểm độc như vậy, 예수님은 그냥 십자가에서 생명을 버리셨습니다. nhưng mà Đức Chúa Giêsu vẫn vì mình mà phó đi mạng sống của Ngài ở trên thập tự giá 나를 구원해 주시려고요. để cứu rỗi mình ạ. 이것이 바로 예수님의 사랑입니다. Đây chính là tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu ạ. 여기 접어두시고 마태복음 13장을 Chúng ta 찾겠습니다. kẹp sách Ephesos này lại và mở sách Matthew đoạn 13. 마태복음 13장 Sách Matthew đoạn 13. 44절. Câu 44 ạ. 마태복음 13장 44절입니다. Sách Matthew đoạn 13 câu 44 ạ. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Vương quốc thiên 천국은 đàng ví 마치 như kho 밭에 báu chôn giấu 감추인 trong một 보화와 đồng ruộng. 같으니 Một người 사람이 kia tìm 이를 được thì giấu 발견한 đi, 후 vui mừng 숨겨두고 đem bán mọi thứ 기뻐하여 mình có để mua 돌아가서 đồng ruộng ấy. 자기의 소유를 다 팔아 그 밭을 샀느니라. 천국은 마치 Vương quốc thiên đàng ví như ạ, 예, 사람의 천국에 가는 그 일, là cái công việc mà con người làm sao để có thể lên được thiên đàng ấy. 예, 그 일을 설명해 주시는 Và 거예요. ở đây Kinh Thánh đang giải thích cho điều đó ạ. 어떤 일이냐면 Việc đó là việc gì ạ? 이제 어떤 사람이 밭에 감춘 보화를 발견한 겁니다. Có một ai đó thì đã phát hiện ra một kho báu được chôn giấu ở trong đồng ruộng. 예전에는 지금처럼 금고나 은행이 없었습니다. Ngày xưa thì không có
két sắt hay là ngân hàng giống như thời của chúng ta. 그러니까 보물을 땅에 묻어뒀다고 합니다. Vậy nên là ngày xưa là người ta thường hay chôn giấu kho báu mình có ở trong đất ạ. 그러니까 옛날을 배경으로 만들어진 뭐 영상이나 만화 같은 거 보면 보물 지도가 있잖아요. Và khi mà chúng ta xem những cái bộ phim hay là những cái chuyện ngày xưa thì chúng ta cũng thấy là cái bối cảnh người ta làm ra là hầu như là đều là có cái bản đồ truy tìm kho báu, đúng không ạ? 네, 왜냐면 이제 땅 같은 데 보물을 묻어뒀거든요. Bởi vì 옛날에. thời ngày xưa thì người ta thường hay chôn giấu kho báu ở trong đất ạ. 근데 여기 나온 이 사람도 땅에 감추어진 보화를 발견한 거예요. Và cái người này ở đây họ cũng đã phát hiện ra kho báu chôn giấu trong một đồng ruộng ạ. 너무나 기뻤습니다. Người này rất vui mừng ạ. 그래서 자기 소유를 다 팔아서 그 밭을 사버렸습니다. Vậy nên người này đã bán đi tất cả mọi sở hữu mình có để mua cái đồng ruộng này ạ. 예, 그 보화 때문에요. Bởi vì cái kho báu ở chôn giấu ở trong đó. 여기서 보화를 위해서 밭을 산 사람은 바로 예수님이십니다. Và người mà đã mua cái đồng ruộng này bởi vì kho báu đó chính là Đức Chúa Giêsu ạ. 우리가 보화예요. Chúng ta đối với Chúa chính là kho báu đấy ạ. 내가 봤을 때 그냥 평범한 한 사람인데요. Mình nhìn vào bản thân mình thì mình chỉ thấy mình là một người tầm thường thôi ạ. 나는 여호와 보시기에 존귀한 자라. Nhưng mà dưới mắt Đức Giê-hô-va mình là người được tôn trọng ạ, tôn quý ạ. 하나님께서 이 땅을 보실 때 가장 귀하게 보시는 그 존재들이 바로 영혼을 가진 사람들입니다. Những chủ thể dưới mắt của Đức Trời được coi là tôn trọng và quý giá nhất đó chính là những người mang theo linh hồn. 우리를 구원해 주시기 위해 네. 사시기 위해서 생명을 버리신 거예요. Để cứu rỗi chúng ta và để mua được chúng ta mà Đức Chúa Giêsu đã bỏ đi chính mạng sống của Ngài. 자기 소유를 다 팔아서 Ngài đã bán đi mọi sở hữu Ngài có. 이제 예수님께서는 자기 생명을 버리신 겁니다. Đức Chúa Giêsu đã bỏ đi mạng sống của Ngài đấy. 우리를 구원해 주시기 위해서요. Để cứu rỗi chúng ta. 누가복음 15장에 보면 Ở trong sách Luca đoạn 15 ạ, 돌아온 탕자 이야기가 나옵니다. có câu chuyện về một người con trai hoang đàng trở về, đúng không ạ? 둘째 아들이 아버지 유산을 가지고 먼 나라로 떠나버렸어요. Đứa con trai thứ hai này đã nhận lấy mọi tài sản kế thừa từ cha rồi đã bỏ đi đến một nơi rất xa, một đất nước rất xa. 아버지가 주신 그 귀한 돈들을 거기서 허랑방탕하게 다 써버렸습니다. Và đã hoang phí, phung phí hết tất cả cái số tiền của cải quý báu mà cha cho đó, lãng phí hết ở nơi đó. 그런데 이제 돈은 다 떨어지고요. Và khi mà tiền đã hết, 자기가 있던 그 나라에 큰 기근이 드니까요. rồi cái đất nước mà cái người con trai này đang ở thì lại gặp một nạn đói lớn ạ. 자기에게 잘해줬던 사람들 다 하나씩 떠나는 거예요. Rồi những cái người mà đã từng đối xử tốt với anh ta thì từng người một bỏ anh ta. 3D 업종, 아무도 하기 싫어하는 그 일, 돼지치는 일을 하면서 생계를 유지했습니다. Rồi anh ta để duy trì được cái sinh nhai của mình mà đã đi làm cái công việc chăn đàn lợn, là cái công việc mà không ai muốn làm ạ. 그러다 탕자는 아버지가 생각이 났어요. Và trong lúc mà chăn đàn lợn như thế vậy thì anh ta đã nhớ đến cha của mình ạ. 우리 아버지가 데리고 있는 품꾼들도 양식이 풍족한데 나는 여기서 굶어 죽게 되었구나. Ôi, ngay cả những người làm công cho cha mình cũng được ăn uống no đầy và dư dật như vậy mà mình lại ở đây mà chịu chết đói sao? 그래서 아버지께서 받아주시면 좋겠다 하고 아버지께 돌아갔는데요. Vậy nên là anh ta đã quay trở về với cha của mình, đem theo cái suy nghĩ rằng nếu cha tiếp nhận mình thì tốt ạ. 저기 멀리서 걸어오는 그 아들을 보고 아버지가 달려나갔습니다. Khi mà người cha từ đằng xa trông thấy con đang trở về như vậy thì đã từ đằng xa chạy đến với con ạ. 왜냐하면 아버지는 아들이 오기를 너무나 기다렸거든요. Bởi vì người cha đã rất là trông mong con mình quay trở về ạ. 그래서 아들이 돌아왔을 때 아버지는요 너무나 기뻤습니다. Và khi đứa con trai này quay trở về thì người cha rất vui mừng ạ. 아들에게 싫은 소리, 책망하는 소리 전혀 안 했고요. Người cha đã hoàn toàn không có của trách hay trách mắng con mình ạ. 네가 돌아와서 너무 기쁘다고. Mà người cha nói rằng con đã trở về nên cha rất vui. 아버지는 잔치를 열었습니다. Và người cha đã mở tiệc ạ. 그게 우리의 모습입니다. Đấy chính là hình ảnh của chúng ta đấy ạ. 우리가 돌아온 탕자입니다. Chúng ta chính là cái đứa con hoang đàng đã quay trở về ạ. 날 때부터 우리는 악인으로 태어나서 거짓을 행하던 사람들이었습니다. Từ lúc sinh ra chúng ta đã là những tội nhân và phạm những cái điều dối gian ạ. 근데 예수님께서 우리를 위해서 십자가에 못 박히셨어요. Nhưng mà Đức Chúa Giêsu đã vì chúng ta mà bị đóng đinh ở trên thập tự giá. 우리가 하나님께로 돌아올 수 있는 그 길을 열어 주셨습니다. Và Ngài đã mở ra con đường cho chúng ta có thể quay trở về với Đức Chúa Trời ạ. 우리가 회개하고 복음을 믿었을 때에요. Khi mà chúng ta ăn năn rồi tin nhận tin lành ạ, 예수님께서는 그대로 우리를 받아 주셨습니다. thì Đức Chúa Giêsu đã chấp nhận chúng ta y như con người của chúng ta. 근데 그 둘째 탕자가 돌아왔을 때 형이 이제 아버지에게 불평불만을 합니다. Nhưng khi đứa con trai hoang đàng, đứa con trai thứ hai, đứa con trai hoang đàng đã quay trở về thì người anh đã cảm thấy bất bình và bất mãn với cha.
아니 아버지의 돈을 다 쓰고 낭비하고 돌아버린 그 동생을 이해할 수가 없는 거죠. Tức là người anh này không thể hiểu nổi cái thằng em đã dùng tiền của cha, lãng phí và phung phí hết số tiền của cha như vậy. 예, 어쩌면 우리도 그렇습니다. Có thể là chúng ta cũng giống như thế ạ. 나의 모든 행위와 은밀한 일을 천사들이 다 안다면요. Nếu như tất cả mọi cái hành vi cũng như là những cái việc làm kín dấu của mình mà các thiên sứ đều biết hết ạ. 천사들은 이해하지 못할 겁니다. 왜 예수님께서 우리 같은 사람을 위해 십자가에 못 박히셨는지. Thì chắc chắn là các thiên sứ cũng sẽ không thể hiểu nổi vì sao, vì những con người như thế này, vì chúng ta như vậy mà Đức Chúa Giêsu lại phải chịu đóng đinh trên thập tự giá như thế. 나의 모든 행위와 은밀한 일을 알고 있는 사람들이라면 Nếu như là những cái người mà biết rõ được mọi hành vi và những cái việc làm kín dấu của chúng ta, 왜 예수님께서 나 같은 사람을 위해 십자가에 못 박히셨는지 이해하지 못할 thì 겁니다. những người đó có lẽ họ cũng sẽ không thể hiểu nổi tại sao Đức Chúa Giêsu lại phải chịu sự đóng đinh trên thập tự giá như vậy vì những con người như chúng ta. 예, 사랑은 이해되는 게 아닙니다. Tình yêu thương không phải là cái có thể hiểu được ạ. 이해를 뛰어넘는 게 사랑이죠. Tình yêu thương là cái mà vượt trên cả sự hiểu biết ạ. 우리는 그 놀라운 사랑을 받은 Và 사람들입니다. chúng ta là những người đã đón nhận được cái tình yêu thương đáng kinh ngạc đó ạ. 방금 읽었던 그 에베소서 말씀은요. Cái câu Kinh Thánh mà chúng ta vừa đọc ở trong sách Ê-phê-sô đoạn 4 lúc nãy ạ, 그 놀라운 하나님의 사랑을 받은 사람들에게 주신 말씀입니다. đó là những lời mà Chúa ban cho những cơ đốc nhân đã nhận biết và đã đón nhận được tình yêu thương đáng kinh ngạc của Ngài ạ. 우리 다시 에베소서 4장 돌아와 보겠습니다. Chúng ta mở lại sách Ê-phê-sô đoạn 4 ạ. 5장 1절에 Đoạn 에베소서 4. 5장 1절 Ê-phê-sô đoạn 5 câu 1 ạ. 그러므로 사랑을 입은 자녀같이 Như các con yêu dấu của Ngài. 예, 그 하나님의 놀라운 사랑을 입은 사람들에게 주신 말씀인 거예요. Đây là lời mà Chúa ban cho những người con yêu dấu của Ngài, là những người đã được mặc lấy tình yêu thương đáng kinh ngạc của Chúa. 예, 그런데 왜 하나님께서는 서로 인자하게 하며 불쌍히 여기며 서로 용서하라고 하셨을까요? Nếu vậy thì tại sao Chúa nói rằng hãy cư xử với nhau cách nhân từ, dịu dàng và tha thứ nhau ạ? 우리가 신앙생활 하다가 힘들어질 때가 언제입니까? Khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin thì lúc mà chúng ta trở nên mệt mỏi là khi nào ạ? 여러분 부부 생활하실 때 아니면 이제 부모 자녀와의 관계에서 힘들 때가 언제세요? Giữa vợ chồng với nhau hay là giữa bố mẹ với con cái thì khi nào sẽ là lúc mệt mỏi nhất ạ? 우리는요 사랑하는 사람들과 갈등이 생길 때 정말 힘듭니다. Khi mà chúng ta lại phát sinh mâu thuẫn với người thân thương của mình thì lúc đó chúng ta sẽ cảm thấy mệt mỏi nhất ạ. 그러니까 부부간에 부모 자녀간에 갈등이 생기면 그렇게 힘든 거예요. Khi mà giữa bố mẹ và con cái mà xảy ra mâu thuẫn với nhau thì mệt mỏi ạ. 그리고 교회 안에서 형제자매들과의 갈등이 생길 때도 마음이 참 힘들어집니다. Rồi ở trong hội thánh khi mà phát sinh mâu thuẫn với các anh chị em trong hội thánh thì tấm lòng sẽ mệt mỏi như vậy đấy ạ. 어떤 분들은요 형제자매들과의 갈등과 불화 때문에 몇 년 동안 힘들어하시는 분들도 계셔요. Và cũng có những vị là bởi cái sự mâu thuẫn xảy ra với các anh chị em trong hội thánh mà suốt mấy năm liền cảm thấy khổ sở trong lòng ạ, mệt mỏi trong lòng ạ. 왜 갈등이 생길까요? 그러면 Tại sao lại phát sinh mâu thuẫn như vậy ạ? 왜 어떤 형제님을 보고 어떤 자매님을 보면 내 마음이 불편해질까요? Rồi tại sao khi mà nhìn thấy người anh em nào đó hay người chị em nào đó mà lòng của mình cảm thấy không được thoải mái ạ? 상대방의 내 기준에 내가 정한 기준에 미치지 못할 때에 우리는 불편함을 느낍니다. Khi mà đối phương không đạt đến cái tiêu chuẩn mà chúng ta đề ra thì khi nhìn thấy đối phương chúng ta sẽ cảm thấy không được thoải mái ạ. 아니 어떻게 구원받은 형제님이 저렇게 말할 수 있어? Làm sao mà một người anh em đã nhận được sự cứu rỗi rồi mà có thể nói ra cái lời như vậy? 아니 어떻게 구원받은 자매님이 저렇게 행동할 수가 있어? Rồi làm sao mà một người chị em đã nhận được sự cứu rỗi mà lại hành động như thế? 아니 어떻게 형제님이 주일 말씀 시간에 늦을 수가 있어? Rồi làm sao mà một người anh em mà chủ nhật lại đến muộn như vậy? 당연히 제 시간에 와 있어야지. Hiển nhiên là phải đến đúng giờ chứ. 왜 저 형제님은 수요 말씀 청년회는 안 나오시고 주일에만 나오실까? Rồi tại sao cái người anh em kia thứ tư với nhóm thanh niên không đến mà chỉ đến mỗi chủ nhật? 아니, 남편이면 당연히 이렇게 해줘야 되는 거 아니야? Nếu như mà là chồng thì chẳng phải hiển nhiên phải làm như thế này cho vợ hay sao? 아니 아내라면 당연히 집에서 살림도 잘하고 요리도 잘해야 되는 거 아니야? Nếu mà là vợ như vậy thì chẳng phải là phải nấu ăn và đảm đương việc nhà tốt hay sao? 우리는 서로에게 기대하는 모습이 있죠. Chúng ta thì có những cái hình ảnh chúng ta trông đợi lẫn nhau ạ. 우리 자기만의 기준이 있습니다. Và có những cái tiêu chuẩn mà chỉ riêng chúng ta đặt ra. 상대방의 그 기준에 도달하지 못하면 우리 마음이 불편해집니다. Khi mà đối phương không đạt đúng cái tiêu chuẩn mà chúng ta đề ra đó thì tấm lòng của chúng ta cảm thấy không được thoải mái ạ. 또는 Và thêm nữa
어떤 다른 형제 자매들로부터 정말 상처가 되는 말을 들었을 때 우리 마음이 힘들어집니다. Khi mà chúng ta lắng nghe cái lời gây tổn thương mình từ một người anh chị em nào đó thì tấm lòng của chúng ta cũng cảm thấy mệt mỏi ạ. 아니면 상대방의 눈빛, 표정, 행동에서 내가 불편함을 느끼게 될 때. Hay là khi mà chúng ta cảm thấy không được thoải mái bởi cái ánh mắt, bởi cái sắc mặt hay là bởi cái biểu hiện hành động của đối phương ạ. 어쩌면 내가 오랫동안 잘해줬던 어떤 형제님, 자매님으로부터 정말 예상치 못한 말을 들었을 때 hoặc là 힘들어질 수 있죠. 상처받을 수 있습니다. Hoặc là khi mà mình nghe một cái lời nào đó hay hành động ngoài dự đoán từ một người anh chị em mà thời gian dài qua mình đã đối xử tốt thì sẽ cảm thấy mệt mỏi và tổn thương biết bao. 근데 하나님께서는 우리가 마음의 상처를 가지고 힘들게 살아가는 걸 원하지 않으시잖아요. Nhưng mà Đức Chúa Trời thì không muốn chúng ta bị tổn thương rồi sống khổ sở mệt mỏi như vậy mà, đúng không ạ? 그래서 그런 갈등을 어떻게 해결해야 되는지 우리에게 알려주시는 겁니다. Vậy nên là Chúa cho chúng ta biết được làm thế nào để chúng ta có thể giải quyết được những cái mâu thuẫn này ạ. 32절이요. Ở trong câu 12 서로 인자하게 하며 hãy cư xử với nhau cách nhân từ, 불쌍히 여기며 dịu dàng. 예, 지우장. 베트남 말로는 스윗하게, 다정하게 대해주라는 말이죠. Tiếng Việt của mình là dùng từ miêu tả là từ dịu dàng và 예. tiếng Hàn thì có nói là thương xót nhau. 예, 왜 서로 상대방을 사랑으로 불쌍히 여겨야 할까요? Tại sao phải cư xử với đối phương một cách nhân từ, dịu dàng và thương như vậy ạ? 예, 우리는요 구원은 받았지만 Bởi vì mặc dù chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi, 여전히 만물보다 거짓되고 부패한 마음을 가지고 있습니다. nhưng mà chúng ta vẫn đang mang theo cái tấm lòng rất là xấu xa và dối trá hơn muôn vật ạ. 그러니까 우리가 마음에 갈등이 생겼을 때는요. Vậy nên khi mà trong lòng chúng ta phát sinh mâu thuẫn ạ, 상대방이 연약한 존재임을 반드시 기억해야 합니다. thì chúng ta nhất định phải ghi nhớ rằng đối phương cũng là một chủ thể yếu đuối mà thôi ạ. 에레미야 17장 9절에 Ở trong sách Jeremiah, 예, Miệt trang. 17장 9절 Đoạn 17 câu 9 ạ. 만물보다 거짓되고 부패한 것은 마음이라고 하셨습니다. Thì đã nói rằng lòng người ta là dối trá hơn muôn vật và rất là xấu xa. 만물은 하나님이 만드신 거예요. Muôn vật là các tạo vật do Đức Chúa Trời đã 그러니까 sáng tạo ra. 하나님께서 만드신 모든 것 중에 가장 심하게 부패된 게 마음입니다. Thế là trong số tất cả các tạo vật mà Đức Chúa Trời đã sáng tạo ra thì cái thứ mà xấu xa nhất và thối rữa nhất đó chính là tấm lòng của con người. 예, 만물 중에 하나 새우를 한번 생각을 해볼게요. Vậy thì trong muôn vật chúng ta hãy nghĩ đến con tôm nhá. 예, 새우 막 바다에서 잡으면 무슨 색입니까? Con tôm khi mà mới đánh bắt ở biển về thì nó màu gì ạ? 뭐그 색, 그죠? Màu 우리가 알고 đó 있는 đúng 그 ạ. 색. Cái màu mà chúng ta biết ạ. 예, 근데 열을 가하면요, 뭐 물에 끓이거나 굽거나 튀기면 무슨 색으로 변하죠? Nhưng mà khi mà nó chín rồi, tức là khi mà chúng ta luộc nó hay là chúng ta rán nó hay chúng ta chiên nó thì nó sẽ thành màu gì ạ? 네, 우리가 알고 있는 그 색으로 변합니다. Nó sẽ biến thành cái màu mà chúng ta biết, đúng không ạ? 옛날에도 지금도 앞으로도. Ngày xưa cũng vậy, hiện nay cũng vậy và sau này cũng sẽ vẫn thế ạ. 한국에서도 베트남에서도 미국에서도. Tôm ở Hàn Quốc, ở Mỹ hay ở Việt Nam cũng như nhau ạ. 이거 하나님의 은혜입니다. Và đây chính là ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 왜냐면 우리가 새우를 그 러우에 넣을 때마다 색깔이 바뀌어지면요. Mỗi khi mà chúng ta bỏ con tôm sống vào trong nồi lẩu như vậy rồi cái màu nó chín nó biến màu như vậy. 이거 익은 건지 안 익은 건지 우리가 모를 거 아니에요. Nếu mà nó không có mà mỗi khi mà bỏ vào đấy là màu nó biến đổi một màu khác thì chúng ta sẽ không biết là nó đã chín hay chưa, đúng không ạ? 그러니까 새우는 뜨거운 물에 들어가면 어떤 색이 될 것이란 것을 우리가 예상할 수 있습니다. Nên là nói chung là chúng ta có thể đoán được rằng khi mà bỏ con tôm vào nước sôi như thế vậy thì màu nó sẽ biến thành màu gì ạ? 근데 사람은요? Nhưng mà con người thì sao ạ? 그 뜨거운 물과 같은 어떤 특정한 상황에 들어가면 어떻게 돌변할지 모르는 게 사람이에요. Con người là những cái chủ thể mà không biết là sẽ đột biến như thế nào khi mà rơi vào trong một hoàn cảnh nào đó giống như nước sôi nửa bỏng ạ. 부모님 살아계실 때 그렇게 화목했던 형제 자매들인데요. Lúc mà bố mẹ còn sống thì anh em hòa thuận với nhau như vậy. 부모님 돌아가시니까 Nhưng khi bố mẹ qua đời ạ, 유산 문제 때문에 서로 보지도 않습니다. 연락도 안 합니다. thì thậm chí là bởi vì cái vấn đề tranh chấp tài sản như thế mà còn không thèm nhìn mặt nhau ạ. 여러분 우리가 그렇습니다. Thưa mọi người, chúng ta cũng như vậy đấy ạ.
우리는 구원은 받았지만 Mặc dù chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 여전히 만물보다 거짓되고 부패한 마음을 가지고 있어요. nhưng mà chúng ta vẫn đang mang theo cái tấm lòng xấu xa và gian dối hơn muôn vật ạ. 다윗은 하나님 마음에 합했던 사람이었습니다. David là một người hài lòng Đức Chúa Trời ạ. 그랬던 다윗이 유부녀와 간통할 거라고 우리가 어떻게 예상이나 했겠습니까? Nhưng mà làm sao chúng ta có thể đoán được rằng David lại đi gian dâm với vợ của trung thần của mình ạ? 그리고 다윗이 그 죄를 숨기기 위해서 Rồi để che giấu cái tội lỗi đó, 그 유부녀의 남편을 죽이려고 했다. 이걸 누가 예상이나 했겠습니까? mà David lại còn tính giết chết chồng của cái người con gái đó. Ai mà đoán được cái điều đó David sẽ làm như vậy ạ? 예, 근데 우리도 충분히 그럴 수 있습니다. Nhưng mà chúng ta cũng có khả năng làm điều đó đấy ạ. 우리가 다윗과 같은 절대 권력을 가진 왕이었다면요. Nếu như chúng ta đem theo cái quyền lực tuyệt đối giống như David ạ, 우리는 더 악해졌을 수도 있어요. thì có thể chúng ta sẽ càng trở nên ác hơn cả David đấy ạ. 우리는 구원은 받았지만 Mặc dù chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi ạ, 여전히 거짓되고 부패한 마음을 가지고 있습니다. nhưng mà chúng ta vẫn đang mang theo cái tấm lòng xấu xa và thối nát. 그러니까요. Vậy nên ạ, 어떻게 자매님이 저런 말을 할 수 있지? 그렇게 생각하지 마셔요. vậy nên là chúng ta đừng có suy nghĩ rằng làm sao mà người chị em đấy lại có thể nói ra cái lời đó ạ? 그럴 수 있습니다. Bởi vì có thể nói được như vậy ạ. 아니 어떻게 구원받은 형제님이 저럴 수 있지? Một người anh em đã nhận được sự cứu rỗi làm sao lại có thể làm như thế? 예, 충분히 그럴 수 있습니다. Có khả năng làm như vậy ạ. 우리에게는 bởi vì- 아담으로부터 물려받은 죄성이 그대로 남아 Bởi vì 있습니다. chúng ta vẫn còn cái bản tính tội lỗi được di truyền từ thời Adam đến bây giờ ạ. 주님 오실 때까지 그 죄성은 사라지지 않습니다. Cho đến khi Chúa đến thì cái bản tính tội lỗi này nó sẽ không có biến mất ạ. 그래서 그 사실을 기억할 때 우리는 상대방을 불쌍히 여길 수 있는 거예요. Vậy nên khi chúng ta nhớ đến cái sự thật này thì chúng ta có thể thấy thương hại đối phương ạ. 아, 그럴 수 있어. Đúng rồi, đối phương cũng có thể làm như vậy. 죄성이 있기 때문에요. Bởi vì có bản tính tội lỗi ạ. 그걸 잊으면 우리는 쉽게 상처를 받는 거예요. Nếu chúng ta quên mất đi điều đó thì chúng ta dễ bị tổn thương ạ. 힘들어지는 거예요. Và sẽ trở nên mệt mỏi ạ. 그래서 상대방을 불쌍히 여기지 않게 되면요. Nếu chúng ta không thương hại đối phương 31절처럼 하게 됩니다. thì chúng ta sẽ làm những hành động giống như câu 31 ạ. 너희는 모든 악독과 노함과 분냄과 떠드는 것과 회방하는 것을 모든 악의와 함께 버리고 Hãy loại bỏ khỏi anh em những sự cay đắng, phẫn nộ, tức giận, la lối, lăng mạ cùng mọi điều hiểm độc ạ. 여기 보시면 Ở trong này ạ, 악독, 노함, 화를 낸다는 거죠. 분냄, 분이 난다는 겁니다. 그리고 떠드는 것과 có nói là sự cay đắng, phẫn nộ, tức giận, la lối ạ. 이제 어떤 형제자매님들의 말과 행동 때문에 상처를 받게 돼서 화가 나면요. Nếu như chúng ta cảm thấy phẫn nộ và tức giận bởi một cái lời nói hay hành động của anh chị em nào đó gây tổn thương cho mình ạ, 노함과 분냄과 떠드는 것, 떠들 수 있습니다. thì mình có thể phẫn nộ, tức giận và la lối ạ. 예, 다른 사람에게 상대방의 그 허물을 말할 수 있는 거예요. Hoặc là mình có thể nói những cái vi phạm đó của đối phương với những người xung quanh ạ. 예, 그게 큰 죄라는 거 아십니까? Và mọi người có biết được rằng đấy chính là một tội lỗi lớn không ạ? 노아 방주 사건 이후에 포도 농사를 지었습니다. Noe ạ, sau cái trận đại hồng thủy Noe thì Noe đã trồng nho ạ. 자, 그런데 술에 취해서 잠들어 버렸어요. Nhưng mà sau khi mà uống rượu nho say ạ, thì Noe đã ngủ quên mất ạ. 겉옷도 벗고 thiết 속옷도 벗고 그냥 이 맨몸으로 잠이 들어 버렸습니다. Tức là Noe lúc đấy là trần truồng, không mặc áo trong áo ngoài luôn ạ, trần truồng và ngủ thiếp đi như vậy. 근데 그걸 그 가나안의 아비 함이 그걸 보고요. Nhưng mà khi mà 노아의 둘째 아들 함이 그걸 보고 khi mà con trai thứ hai của Noe là Cham nhìn thấy hình ảnh của cha như vậy, 예, 형 셈과 동생 야벳에게 그 아버지의 허물을 말했어요. thì đã đi kể cho các anh của mình, hai anh của mình là 한 명은 형이고 한 명은 동생이에요. một người là anh và một người là em về hình ảnh của cha như vậy. 그러니까 그 얘기를 들은 노아의 다른 두 아들은요. Và hai người con trai còn lại của Noe khi mà nghe điều đó 그 아버지의 몸을 덮어주기 위해서 thì để có thể che đi cái sự xấu hổ của cha mình, 아버지 옷을 들고 얘가 아버지 누워 있잖아요. 노아가 뒤로 이렇게 가가지고 덮어주고 또 나왔습니다. mà đã lấy áo của cha rồi đi lùi lại như vậy để che cho cha, che đi cái sự xấu hổ của cha như vậy. 예.
이게 우리에게 무슨 교훈을 주는 걸까요? Và cái điều này thì cho chúng ta rút ra bài học gì ạ? 여러분, 노아가 술에 취하는 거 이해할 수 있어요, 없어요? Thôi mọi người ạ, chúng ta có thể hiểu nổi cái việc Noe sao lại say rượu như vậy không ạ? 자, 노아가 술에 취했습니다. 우리는 어떻게 생각해야 된다고요? Noe đã say rượu rồi, vậy thì chúng ta phải nghĩ như thế nào ạ? 1번, Thứ nhất ạ, 노아가 어떻게 이럴 수 있어? làm sao mà ông Noe lại có thể như thế này được ạ? 2번, Thứ hai, 노아도 충분히 그럴 수 있어. ông Noe cũng có thể cũng có thể làm như vậy. 몇 번이에요? Thế là thứ mấy ạ? 2번입니다. Thứ hai ạ. 노아가 너무 슬펐을 수도 있잖아요. Bởi vì có thể lúc bấy giờ Noe đang rất buồn ạ. 친척들, 지인들이 다 죽었는데요. Bởi vì gia đình và bà con đều đã chết hết ạ. 물론 자기 식구들은 건졌지만 Hiển nhiên thì các thành viên trong gia đình nhỏ của ông thì đã được giải cứu ạ. 지인들, 친구들 다 죽었을 때 고통스럽지 않았겠습니까? Nhưng mà người thân, bà con và bạn bè đều chết hết như vậy thì chẳng phải ông cũng có thể đau đớn hay sao ạ? 그래서 술을 마실 수 있겠구나 이해할 수 있거든요. Chúng ta cũng có thể hiểu rằng bởi vì ông buồn bã như vậy nên ông có thể uống rượu ạ. 근데 함은 Nhưng mà Cham thì sao ạ? 그 아버지의 허물을 말했어요. Thì lại đi kể cái sự xấu hổ đó của cha cho những người khác ạ. 근데요, 그 가나안, 그 함, 그 가나안이 저주를 받습니다. Nhưng mà sau đó Canaan con của Cham đã bị nguyền rủa. 취하고 벌거벗은 건 노아인데요. Noe, rõ ràng Noe chính là người đã uống say rồi nằm trần truồng như vậy. 저주는 가나안, 그 함의 아들. 그러니까 처음 노아가 취한 걸 본 게 가나안이에요. 가나안이 아버지 맞습- 함에게 말한 거거든요. Mà sự nguyền rủa lại đổ xuống cha. Canaan con trai của Cham. 왜 그랬을까요? Tại sao lại như vậy ạ? 네, 허물을 덮어주지 않았어요. Đó là bởi vì Cham đã không che khuất đi cái khỏa lấp đi cái lỗi lầm sai phạm của cha. 노아의 두 아들은 아버지의 허물을 덮어줬잖아요. 옷으로 Con- 덮어줬잖아요. Còn hai con trai còn lại của Noe thì đã che đi cái sự vi phạm của cha, tức là dùng áo để che cho cha, đúng không ạ? 예, 창세기 9장 찾겠습니다. Chúng ta mở sách Sáng Thế Ký đoạn 9 này. (21절에서 23절) 읽어주세요. Sáng Thế Ký đoạn 9. 밑으로 보다요. 9장 21절에서 23절까지 읽어주세요. Từ câu 21 đến câu 23. Ông uống rượu say mềm rồi cởi áo quần nằm giữa trại mình. Cham là cha Canaan thấy sự trần truồng của cha thì ra ngoài thuật lại cho hai anh mình. Sem và Gia-phết lấy áo choàng vắt trên vai rồi đi thụt lùi đến đắp lại cho cha. Họ quay mặt đi chỗ khác nên hoàn toàn không nhìn thấy sự trần truồng của cha mình. 24절, 25절 같이 읽겠습니다. Câu 24 và câu 25 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. Khi 노아가 Noe 술에 tỉnh rượu 깨어 biết 그 được 작은 việc 아들이 người con út 자기에게 đã 행한 làm 일을 cho mình 알고 thì nói 이에 가로되 Canaan đáng 가나안은 nguyền rủa, 저주를 nó sẽ 받아 làm 그 nô 정죄의 lệ thấp hèn nhất 종들의 cho anh 종이 em nó. 되기를 원하노라. 예. 술 취한 건 노아인데 저주받은 건 가나안이에요. Người say rượu là Noe nhưng mà người bị nguyền rủa lại là Canaan ạ. 예, 사랑이 없었습니다. Bởi vì không có tình yêu thương ạ. 사랑은 허물을 덮어주는 것입니다. Tình yêu thương là che lấp những cái vi phạm ạ. 예수님께서 우리 죄를 덮어주신 것처럼요. Giống như việc Đức Chúa Giêsu đã che lấp đi những cái vi phạm của chúng ta. 상대방의 연약함이나 어떤 악함 때문에 내가 상처를 받더라도요. Cho dù là mình có bị tổn thương bởi cái vi phạm hay là cái sự yếu đuối của đối phương đi chăng nữa 예, 화내지 마시고 thì chúng ta cũng đừng cảm thấy giận dữ tức giận làm gì ạ. 덮어주시고 기도해 주셔요. Mà hãy khỏa lấp vi phạm đó rồi cầu nguyện cho đối phương ạ. 남편에게 화가 날 때도 Kể cả lúc mà chúng ta tức giận với chồng ạ, 아내와 자식 때문에 화가 날 때도요. hay là kể cả lúc chúng ta tức giận với vợ hay là con cái ạ. 형제 자매들 때문에 마음에 문제가 생길 때도요. Kể cả lúc mà tấm lòng của mình có vấn đề đối với các anh chị bởi vì các anh chị em khác ạ. 예, 분을 품고 있으면 안 됩니다. Chúng ta không được cứ giữ cái sự phẫn nộ, tức giận đó trong lòng ạ. 여기 에베소서 4장을 Chúng ta 보겠습니다. mở sách Ephesos đoạn 4 ạ. 에베소서 4장 Ephesos đoạn 4, 26절입니다. đoạn 4 câu 26 ạ. (26절) (27절) Câu 26 và câu 27 ạ. 같이 읽습니다.
Chúng ta cùng đọc với nhau nhé. Khi anh 분을 em nóng 내어도 giận thì 죄를 đừng phạm 짓지 tội, 말며 đừng căm 해가 giận cho 지도록 đến lúc 분을 mặt trời 품지 lặn, 말고 đừng tạo một cơ 마귀로 hội nào 틈을 cho 타지 ma quỷ. 못하게 하라. 이제 분을 내지 말라라고 안 하셨어요. Chúa không ở đây không có nói rằng đừng tức giận. 분을 내지 말아라 하지 않으셨어요. đừng tức giận ạ. 왜? Tại sao ạ? 우리는 육신이 있기 때문에 분노할 수 있습니다. Bởi vì chúng ta có thể xác nên chúng ta có thể phẫn nộ được ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 분이 나도 죄를 짓지 않을 수는 있어요. dù chúng ta nóng giận đi chăng nữa thì chúng ta cũng sẽ có thể không phạm tội ạ. 예, 그러니까 할 수 있는 것, 우리가 할 수 있는 것은 하나님께서 하지 말라고 하십니다. 할 수 있기 때문에. Bởi vì những cái gì mà chúng ta có thể làm được thì Chúa mới nói là chúng ta đừng làm như vậy ạ. 그러니까 화가 났는데 죄를 짓는다라는 것은 화가 나니까 내가 욕설을 한다라든지 Ví dụ như kiểu là nóng giận rồi nên là mình chửi rủa người ta 악한 말을 한다라든지 hay là nói ra những cái lời gian ác hiểm độc ạ. 그게 분이 나서 죄를 짓는 거예요. Thì đó chính là do nóng giận nên là đã phạm tội đấy ạ. 그리고 해가 지도록 분을 품지 말고 Và đừng căm giận cho đến lúc mặt trời lặn ạ. 네, 자기 전에 그 분을 주님 앞에서 풀어버리라는 겁니다. Tức là chúng ta sẽ phải giải tỏa đi cái nỗi căm giận, tức giận, nóng giận đó của mình với Chúa trước khi đi ngủ ạ. 왜냐하면 Tại sao ạ? 우리가 분을 버리지 않으면요 Nếu như chúng ta không bỏ đi cái sự phẫn nộ này 마귀가 틈탑니다. thì ma quỷ nó sẽ chớp cái cơ hội đấy ạ. 사울이 Giống như Saul ạ. 백성들이 다윗을 칭찬한 얘기를 들었습니다. Đã nghe thấy những cái lời mà dân chúng ca ngợi David ạ. 여인들이 자신보다 다윗을 더 칭찬하는 얘기를 들었습니다. Và Saul đã được nghe thấy những cái người phụ nữ khen ngợi về David hơn là Saul ạ. 질투심이 났어요. Nên là Saul đã cảm thấy ganh tị ạ. 날 수 있죠. Có thể ganh tị ạ. 그건 본성이니까요. Bởi vì đấy là bản năng ạ. 근데 그 질투심을 버리지 않았습니다. Nhưng mà Saul đã không có bỏ đi cái lòng ganh tị và cái nỗi nóng giận đó ạ. 그러니까 다음 날요. Vậy nên là ngày hôm sau ạ. 하나님께서 부리신 악신이 사울에게 임했습니다. Vậy nên là ngày hôm sau thì ác thần Mà Đức Chúa Trời sai đi đã quấy rối Saul. 그러니까 자신을 위해서 수금을 연주하고 있는 다윗을 향해서 사울이 창을 던지거든요. Thế nên là Saul đã cầm giáo để lao vào David, là một người đang đánh đàn để làm dịu đi cái cơn đau đớn của vua như vậy. 여러분, 우리도 그럴 수 있습니다. Thì mọi người, chúng ta cũng có thể như thế ạ. 내가 분을 주님 안에서 잘 해결하지 못하면요. Nếu như chúng ta không giải quyết tốt cái nỗi phẫn nộ, nóng giận của mình ở trong Chúa 사단이 틈탑니다. thì Satan nó sẽ lợi dụng cái kẽ hở đó ạ. 어떻게 해요? Như thế nào ạ? 우리를 자꾸 악한 생각으로 부추기는 Nó 거예요. liên tục bỏ vào trong đầu của chúng ta, xúi dục ở trong đầu của chúng ta những cái suy nghĩ gian ác ạ. 너도 참지 마. Ôi, mày cũng đừng chịu làm gì. 당한 대로 돌려줘. 너 바보가 Mày bị 아니잖아. như thế nào thì mày hãy đáp lại như thế vậy đi, mày đâu phải là kẻ ngốc. 그렇게 되면 어떻게 됩니까? Nếu mà như vậy thì sẽ ra sao ạ? 예, 하나님이 주시는 평강이 깨집니다. Thế thì cái sự bình an mà Đức Chúa Trời ban giờ sẽ bị rạn nứt ạ. 하나님과 교제가 안 됩니다. Và cũng không thông công được với Đức Chúa Trời. 기도도 잘 안 되고요. Cầu nguyện cũng không được ạ. 말씀을 들어도 들어오지 않습니다. Rồi cũng dù có nghe bài giảng chăng nữa thì cũng không, lời của Chúa cũng không vào. 이게 얼마나 큰 손해입니까? Vậy thì đó là thiệt hại lớn biết bao đối với mình ạ. 분이 날 수 있습니다. Mình có thể nóng giận ạ. 근데 죄를 짓지 tuy nhiên- 않을 수는 있습니다. Chúng ta có thể không phạm tội ạ. 그리고 그날 내가 와. 주님 안에서 그 분노를 털어버릴 수도 있습니다. Và ngày hôm đó mình có thể giải quyết, có thể đổ luôn cái nỗi nóng giận đó của mình trước mặt Chúa ạ. 그러니까 상대방이 이해가 되지 않을 때는요. Khi mà chúng ta không hiểu nổi đối phương ạ, 예, 그냥 받아주셔요. thì chúng ta cứ chấp nhận đối phương như vậy ạ. 이해되지 않더라도 받아주셔요. Cho dù không hiểu nổi chăng nữa nhưng mà cứ chấp nhận đi ạ. 주님이 우리를 받아주신 것처럼. Giống như việc Chúa đã chấp nhận chúng ta. 여러분, 받아주면 이해가 되기 시작합니다. Thưa mọi người, khi chúng ta chấp nhận rồi thì kể từ lúc đó chúng ta bắt đầu hiểu được đối phương ạ. 말씀도 그렇습니다. Lời của Chúa cũng giống như 내가 vậy. 이해되지 않는 말씀이 있어요. Cũng có những cái câu kinh thánh mà mình không hiểu nổi ạ. 예를 들면 어떤 분들은 마태복음 6장 33절을 아직 이해하지 못하실 겁니다. Ví dụ như là cũng có ai đó có thể là đến bây giờ vẫn chưa hiểu được cái câu kinh thánh ở trong sách Matthew đoạn 6 câu 33 đâu ạ. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라. Nhưng trước hết hãy tìm kiếm vương quốc của Đức Chúa Trời và sự công chính của Ngài,
thì Ngài sẽ ban cho các con mọi điều ấy nữa ạ. 그 말씀 이해하지 못하신 분들 그러죠. 아니, 내가 지금 먹고 살기가 힘든데 Những ai mà chưa hiểu được cái lời kinh thánh này ạ thì sẽ có suy nghĩ như này đúng không ạ? 내가 bây giờ 지금 바쁜데 bây giờ mình còn đang bận rộn, mình còn đang khổ sở vất vả để kiếm ăn kiếm sống như thế này. 아니, 내가 일을 먼저 해놓고 봉사도 하고 하는 거지. Thì mình phải làm việc xong rồi mình mới phục vụ được chứ. 내가 좀 여유가 있어야 주님 일에 또 봉사하는 거지. Mình phải có dư giả một tí thì mình mới có thể làm việc của Chúa được, phục vụ Chúa được. 그렇게 말씀이 이해 안 되는 분들이 있을 수 있어요. Có thể là cũng có những người vẫn chưa hiểu được lời kinh thánh đó đấy ạ. 근데 그 말씀은 믿고 순종하면 이해가 됩니다. Nhưng mà lời của Chúa là gì ạ? Là khi mà chúng ta tin vào lời đó rồi thực hành theo thì bắt đầu sẽ hiểu được lời kinh thánh đó. 왜 하나님이 그렇게 말씀하셨는지. Tại sao Đức Chúa Trời lại phán cái lời như vậy? 예, 먼저 그의 나라와 의를 구하면 정말 모든 것을 더해 주시기 때문에 순종하면 말씀이 이해가 되는 거예요. Thực sự là khi mà trước hết chúng ta tìm kiếm vương quốc của Ngài trước và sự công chính của Ngài trước như vậy thì Ngài thực sự sẽ ban cho chúng ta mọi điều ấy. Khi mà tin vào cái lời đó rồi thực hiện hành theo thì sẽ trải nghiệm được thực sự, hiểu được thực sự là Chúa làm cho như vậy. 말씀도 그렇고 Lời của Chúa cũng như thế 사람도 그렇습니다. và con người cũng như vậy. 내가 이해하려고 노력하면 Nếu như mình cứ cố gắng để hiểu đối phương ấy 왜 그렇게 말했는지, 왜 그렇게 행동했는지 이해할 수 있어요. thì chúng ta 이해할 수 있어요. thì chúng ta có thể hiểu được là vì sao đối phương lại nói như vậy và hành động như vậy. 여러분, 주님은요, 우리를 그냥 받아주셨어요. Thưa mọi người, Chúa thì đã chấp nhận chúng ta y như con người của chúng ta. 그래서 우리가 이렇게 변할 수 있는 Vậy 겁니다. nên là chúng ta mới có thể được biến đổi như ngày nay ạ. 로마서 15장 Chúng ta mở sách Roma. Đoạn 12, 로마서 15장 đoạn 15 ạ. Roma đoạn 15. 7절입니다. Đoạn 15 câu 7 ạ. 같이 읽겠습니다. Câu 7 ạ, chúng ta cùng đọc với nhau nhé. 이러므로 Vậy anh em hãy vì 그리스도께서 vinh quang 우리를 của Đức 받아 Chúa Trời mà tiếp 하나님께 nhận nhau, 영광을 cũng 돌리심과 như Đấng 같이 Christ đã tiếp nhận 너희도 anh em. 서로 받으라. 예, 그리스도께서 우리를 그냥 죄인 그대로 받아 주셨어요. Đức Chúa Trời Ngài đã tiếp nhận chúng ta lúc mà chúng ta vẫn như là tội nhân ạ. 예, 하나님께서 Đức Chúa Trời đã tiếp nhận chúng ta. 예수님께서 우리를 받아 주신 거죠. Đó là Đức Chúa Giêsu đã tiếp nhận chúng ta đúng không ạ? 여기 그리스도께서 우리를 받아. Như Đấng Christ đã tiếp nhận anh em ạ. 예수님께서 우리를 고쳐서 좀 괜찮은 사람이 되었을 때 받아 주신 게 아닙니다. Không phải là Đức Chúa Giêsu sửa chúng ta, chỉnh sửa chúng ta thành một người ổn rồi thì lúc đấy là Chúa mới tiếp nhận chúng ta đâu ạ. 예, 고쳐서 우리를 받아 주신다면요. 지금도 아마 우리는 예수님 우리를 못 받아 주셨을 거예요. Nếu như mà Chúa sửa chúng ta thành một người ổn rồi ấy, thì mới tiếp nhận chúng ta như vậy thì có lẽ là đến tận bây giờ chúng ta vẫn chưa được Chúa tiếp nhận đâu ạ. 우리가 원수 되었을 때에 Khi mà chúng ta vẫn còn là kẻ thù với Đức Chúa Trời 예, 하나님께서는 우리 예수님께서는 그냥 우리를 받아 thì 주셨습니다. Đức Chúa Trời và Đức Chúa Giêsu đã chấp nhận chúng ta y như vậy ạ. 있는 모습 그대로요. Có như thế nào thì Ngài chấp nhận chúng ta y như vậy ạ. 그래서 교회 안에서 어떤 마음의 상처를 받으실 때는요. Vậy nên là khi mà chúng ta bị nhiều cái sự tổn thương ở trong hội thánh á, 그것 때문에 상처받지 마시고 thì chúng ta đừng để mình bị tổn thương bởi những cái điều đó, 다른 분들에게 험담하지도 마시고요. mà cũng đừng có đi nói xấu người khác ạ. 그냥 그분을 위해 기도해 주셔요. Mà hãy cầu nguyện cho người đó ạ. 주님께서 우리를 위해 기도해 주시는 것처럼요. Giống như việc mà Chúa đã cầu nguyện cho chúng ta. 여기 로마서 Chúng ta 8장 mở sách 찾겠습니다. Roma đoạn 8 ạ. 26절. Roma đoạn 8 câu 26 á. 로마서 8장 26절. Roma đoạn 8 câu 26 á. 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. 이와 Cũng vậy, 같이 Thánh Linh giúp 성령도 đỡ 우리 sự yếu đuối của 연약함을 chúng ta. 도우시나니 Vì 우리가 chúng ta không 마땅히 biết phải cầu 빌바를 nguyện 알지 điều gì cho 못하나 đúng, 오직 nhưng chính 성령이 Thánh Linh 말할 수 dùng 없는 những sự 탄식으로 thở than 우리를 không 위하여 thể 친히 diễn tả bằng lời mà cầu thay cho chúng 간구하시느니라. ta. 성령도 우리 연약함을 판단하십니까? 정죄하십니까? 도와주십니까? Thánh Linh phán xét rồi định tội cái sự yếu đuối của chúng ta hay là giúp đỡ chúng ta? 성령도 우리 연약함을 도우시나니 Thánh Linh cũng giúp đỡ sự yếu đuối của chúng ta. 어떻게 해요? Như thế nào ạ? 우리를 위하여 친히 간절히 기도하시니라. Là chính Thánh Linh đã
cầu thay cho chúng ta. 예. 주와 합한 자는 한 영이라. Người nào kết hợp với Chúa thì trở nên một tâm linh với Ngài. 그 나의 모든 마음, 생활 모든 걸 잘 아시는 분이 바로 나와 함께 하신 성령님이세요. Đấng mà biết rõ được mọi cái hành động và cũng như đời sống của chúng ta, đó chính là Thánh Linh đấng ở cùng với chúng ta. 내 연약함에 대해서 가장 잘 아시는 분이 Và 성령님이십니다. đấng mà biết rõ được cái sự yếu đuối của chúng ta cũng chính là Đức Thánh Linh. 그런데 우리 연약함을 위해서 기도해 주고 계셔요. Nhưng mà Ngài cũng đang cầu nguyện thay cho chúng ta vì cái sự yếu đuối đó của chúng ta. 내가 그 사랑을 받고 있다면 Nếu như mình đang đón nhận được cái tình yêu thương đó, 나도 그 사랑을 실천하는 게 맞습니다. thì việc mà mình thực hành cái tình yêu thương đó là điều phải lẽ. 그래서 갈등이 생겼을 때는 일단 상대방이 연약한 존재라는 걸 반드시 기억하십시오. Mà chúng ta phát sinh mâu thuẫn với đối phương thì chúng ta hãy ghi nhớ một điều rằng đối phương cũng là cái người yếu đuối 뿐만 아니라 và không những thế, 나도 연약한 존재라는 걸 기억해야 돼요. chúng ta cũng cần phải ghi nhớ rằng chính bản thân mình cũng là một chủ thể yếu đuối. 여기 26절 보시면요. Chúng ta nhìn vào trong câu 26 ở đây. 이와 같이 성령도 우리 연약함을 도우시나니. Cũng vậy Thánh Linh giúp đỡ sự yếu đuối của chúng ta. 이 로마서의 기자는 사도 바울입니다. Ký giả của sách Roma này chính là sứ đồ Phaolô ạ. 사도 바울은 신약 성경 14권을 기록하신 분입니다. Sứ đồ Phaolô là một người đã ghi chép 14 cuốn kinh thánh Tân Ước ạ. 하나님께 너무나 귀하게 쓰임 받으신 분입니다. Là một người được Đức Chúa Trời sử dụng rất quý giá. 근데 그분이 성경을 기록할 때요. Nhưng mà khi mà Phaolô viết kinh thánh 성령도 너희 연약함을 도우시나니 안 했습니다. thì không có nói rằng Thánh Linh cũng giúp đỡ sự yếu đuối của anh em ạ, 우리 연약함을. mà có nói là sự yếu đuối của chúng ta. 사도 바울 자신에게도 연약함이 있다라는 것을 고백하신 거예요. Tức là sứ đồ Phaolô cũng đang bộc bạch và thừa nhận rằng chính bản thân ông cũng bao gồm trong đó cũng là một người yếu đuối ạ. 에베소서 4장 돌아가 봅니다. Chúng ta mở lại sách Ephesos đoạn 4 ạ. 32절이에요. Câu 32. 서로 인자하게 하며 불쌍히 여기며 서로 용서하기를. Hãy cư xử với nhau cách nhân từ và dịu dàng, tha thứ nhau như Đức Chúa Trời đã tha thứ anh em trong Đấng Christ vậy. 왜 서로라고 하셨을까요? Tại sao Chúa nói là hãy cư xử với nhau ạ? 예, 누구도 예외가 없거든요. Bởi vì là không ngoại lệ một ai khác ạ. 누군가는 지금 나를 인자하게 여기고 나를 용서해 줄 수도 있습니다. Có thể là ai đó cũng đang nhịn nhục và bao dung rồi tha thứ cho mình đấy ạ. 사실 우리도 누군가에게는 용서받아야 할 일을 하고 있습니다. Sự thật chúng ta cũng đang làm những cái việc cũng cần phải được ai đó tha thứ cho chúng ta đấy ạ. 왜 상대방의 말과 행동에 문제가 될까요? Tại sao chúng ta lại có vấn đề bởi cái lời nói và hành động của đối phương ạ? 나의 약함과 악함을 잊었기 때문입니다. Đó là bởi vì mình đã quên mất đi cái sự yếu đuối và gian ác trong mình ạ. 그래서 그 나의 교만함 때문에 계속 인간적인 갈등, 문제가 발생할 수도 있는 Và 거예요. bởi cái sự kiêu ngạo về mặt con người của mình mà mình liên tục phát sinh ra những cái mâu thuẫn như vậy ạ. 우리 형제자매님들 교제 처음 오셨을 때, 구원받고 교회 처음 오셨을 때 마음이 Các 어떠셨어요? anh chị em của chúng ta lúc tấm lòng của chúng ta thế nào khi mà ban đầu sau khi mình mới nhận được sự cứu rỗi và đến hội thánh ạ? 형제자매님들의 말 때문에 문제가 되셨을까요? Có thấy bởi vì lời nói của anh chị em mà mình thành vấn đề không ạ? 아니요. Không ạ. 전혀 문제 안 됐습니다. Lúc đấy thì dù có nói như nào chăng nữa thì mình cũng không thấy có vấn đề gì cả. 그냥 내가 구원받고 교제 안에 있다는 그 사실 하나로 감사했습니다. Mà lúc đấy thì mình chỉ cảm tạ Chúa vì đúng một cái điều là mình đã nhận được sự cứu rỗi và được ở trong hội thánh ạ. 다낭에 한 형제님 계시거든요. Ở Đà Nẵng thì có một người anh em này 올해 학예 수양회 때 구원 받으시고 là một người anh em đã nhận được sự cứu rỗi trong ổi tu dưỡng mùa hè năm 이제 nay. 다낭에서 이제 일을 하시는데요. Người anh em làm việc ở Đà Nẵng. 그분과 교제 때 그분이 저에게 이렇게 말씀하시는 Và 거예요. khi mà thầy thông công với người anh em đó thì người anh em này có chia sẻ với thầy như thế này. 아, 목사님, 저 하나님께 너무나 감사드려요. Thầy ơi, tôi rất cảm tạ Đức Chúa Trời. 아, 이 다낭 모임 형제자매들 너무 천사 같으신 거예요. Tôi thấy là các anh chị em ở ngoài điểm nhóm Đà Nẵng này rất là hiền lành giống như thiên sứ. 아, 이런 분들을 제가 만나게 돼서 너무나 감사가 됩니다. Tôi cảm thấy rất cảm tạ Chúa bởi vì tôi được gặp những con người như thế này. 제가 그 이야기 들으면서 야, 이 형제님 마음이 참 좋으시구나 느꼈고요. Khi mà nghe cái lời chia sẻ của người anh em đó thì thầy cảm nhận rằng thực sự là cái người anh em này là một người có cái tấm lòng rất tốt đẹp ạ. 저도 구원받고 처음 교제 들어왔을 때 마음이
생각이 났습니다. Thầy cũng nhớ đến cái hình ảnh và tấm lòng của thầy lúc mà thầy nhận được sự cứu rỗi chắc chắn và quay trở lại sự thành công ạ. 그때는 우리에게 문제되는 게 아무것도 없었습니다. Lúc đó thì không có một cái gì thành vấn đề với chúng ta. 그러죠? Đúng không ạ? 어쩌면 우리 마음이 높아졌을 수도 있어요. Có thể là bây giờ thì tấm lòng của chúng ta đã trở nên kiêu ngạo, cao ngạo rồi ạ. 내가 구원받았을 때 그 마음이라면 Nếu như bây giờ mình vẫn duy trì được cái tấm lòng như lúc ban đầu mình mới nhận được sự cứu rỗi ạ, 네, 상대방을 받아줄 수 있습니다. thì mình vẫn có thể chấp nhận được đối phương ạ. 우리 부부관계도요. Kể cả trong mối quan hệ vợ chồng cũng vậy. 참 결혼했을 때 그 마음으로 산다면 Nếu như mà đến bây giờ vẫn cứ tiếp tục sống với nhau với cái tấm lòng lúc đầu mới kết hôn ạ, 문제가 생길까요, 안 생길까요? thì có phát sinh vấn đề hay không ạ? 안 생깁니다. Sẽ không đâu ạ. 부모 자녀 간에도 Kể cả mối quan hệ giữa bố mẹ và con cái cũng vậy. 내가 자녀를 처음 가졌을 때 그 마음이라면요. Nếu như bây giờ mình vẫn đang mang theo được cái tấm lòng đối đãi với con cái lúc mà con cái mới được sinh ra đi ạ, 아마 자녀를 더 받아주고 참아줄 수 있을 거예요. thì có lẽ là mình cũng có thể chịu đựng và chấp nhận con cái hơn ạ. 여러분 우리가 구원받았을 때 그 마음으로 신앙생활을 한다면요. Nếu như chúng ta thực hiện đời sống đức tin với cái tấm lòng ban đầu lúc chúng ta mới nhận được sự cứu rỗi ạ, 신앙생활 중에 많은 갈등들이 분명히 줄어들 겁니다. thì chắc chắn là những cái vấn đề phát sinh ở trong lúc thực hiện đời sống đức tin nó sẽ giảm đi ạ. 어쩌면 우리가 우리 연약함을 잊었기 때문에 Có thể là do chúng ta đã quên mất đi cái sự yếu đuối của mình, 상대방의 말 한마디에 상처받을 수 있는 거예요. nên là mình cũng có thể bị tổn thương bởi một cái lời nói của đối phương ạ. 그러니까 우리는요. 우리 자신을 자주 하나님 앞에서 비춰봐야 돼요. Và chúng ta phải thường xuyên soi sáng mình trước mặt Đức Chúa Trời. 하나님 말씀 앞에 내가 어떤 사람인지 늘 비춰봐야 돼요. Phải luôn luôn soi bản thân mình trước lời của Đức Chúa Trời, mình là một con người như thế nào. 예, 그렇지 않으면 자꾸 왜? 상대방의 허물만 보게 됩니다. Bởi vì nếu không như vậy thì mình chỉ nhìn thấy những cái sai phạm của đối phương mà thôi ạ. 예, 마태복음 7장 Chúng ta mở sách Matthew đoạn 7. 3절에서 5절입니다. Matthew đoạn 7 câu 5 và câu 9 à? Câu 3 và câu 5. Câu 3 đến câu 5. 3절에서 5절. Từ câu 읽어주세요. 3 đến câu 5 ạ. Sao con thấy cái rằm trong mắt anh em mà lại không thấy cây đà trong mắt mình? Sao con có thể bảo anh em để tôi lấy cái rằm khỏi mắt anh trong lúc cây đà vẫn còn nằm trong mắt mình? Hỡi kẻ đạo đức giả, trước hết hãy lấy cây đà khỏi mắt mình đi, rồi mới thấy rõ mà lấy cái rằm khỏi mắt anh em được. 예, 예수님께서 이 시간 우리에게 주시는 말씀으로 받아봅시다. Chúng ta hãy đón nhận lời này như là lời mà Đức Chúa Giêsu thì giờ này đây đang nói với mình đi ạ. 어찌하여 형제의 눈 속에 있는 티는 보는데 Sao con thấy cái rằm trong mắt anh em 내 눈 속에 있는 들보는 보지 못하느냐? mà lại không thấy cái cây đà trong mắt mình? 여러분 티가 큽니까? 들보가 큽니까? Thưa mọi người, cái rằm là to hơn hay là cái cây đà là to hơn ạ? 들보가 훨씬 큽니다. Cây đà nó to hơn rất nhiều ạ. 근데 자기 들보를 못 보니까요. Nhưng mà bởi vì không nhìn thấy cái rằm, không nhìn thấy cái cây đà của mình ạ. 자기 들보를 보면 그거부터 제거하려고 하겠죠. Nếu như mà nhìn thấy cái cây đà của mình ạ, thì mình sẽ phải loại bỏ cây đà ở trong mình trước đi, đúng không ạ? 그걸 못 보니까 상대방의 티만 보는 겁니다. Nhưng mà bởi vì không nhìn thấy cái cây đà ở trong mình nên là mới chỉ thấy cái rằm ở trong đối phương mà thôi ạ. 예, 상대방의 티만 보면요. Nếu như mà chỉ nhìn vào cái rằm của đối phương ạ, 상대방의 장점, 훌륭한 점을 보지 못하게 thì sẽ 돼요. không thể thấy được những cái ưu điểm, những cái điều tốt của đối phương ạ. 그리고 사랑이 없어서 상대방을 받아주지 못하는 그게 더 큰 허물입니다. Và cái việc là mình không thể chấp nhận được đối phương bằng tình yêu thương thì đó là một cái vi phạm lớn hơn đấy ạ. 예, 내가 나에게 상처 주는 그분이 있기 때문에 감사한 일도 많거든요. Bởi vì cái người mà gây tổn thương cho mình như vậy, nhưng mà như vậy nên là mình cũng có được nhiều những cái điều để cảm tạ Chúa ạ. 잘 생각해 보면요. Chúng ta hãy nghĩ kỹ lại mà xem ạ. 배울 게 많다니까요. Bởi vì người đó cũng có nhiều điều để mình có thể học hỏi ạ. 우리가 서로에게 배울 게 많아요. Có nhiều điều chúng ta có thể học hỏi lẫn nhau đấy ạ. 근데 티만 보면 Nhưng mà nếu như chỉ nhìn vào cái rằm thôi ạ, 눈이 가려집니다. thì mắt sẽ bị che khuất ạ. 예, 불행이죠. Đấy là điều bất hạnh ạ. 그리고 왜 상대방을 쉽게 판단을 하냐면 나의 연약함을 모르기 Rồi 때문인데요. tại sao lại có thể dễ dàng đi xét đoán, phán xét đối phương như vậy? 그러면 왜 나의 연약함을 모를까요? Đó là bởi vì không biết được cái sự yếu đuối của mình. Vậy thì lý do tại sao lại không biết cái sự yếu đuối của mình ạ? 주님 뜻대로 살아보려고 치열하게 노력하지 않아서 그렇습니다. Đó là có thể là bởi vì không có cố gắng sống một cách khốc liệt để làm theo ý muốn của Chúa ạ. 왜냐면요. Tại vì sao? 주님 뜻대로 살려고 노력하면 할수록 이게 어렵고
넘어지는 자신을 발견합니다. Bởi vì nếu như mà cố gắng và nỗ lực để sống theo ý muốn của Chúa thì sẽ bị vấp ngã và nhận biết ra là mình cũng yếu đuối 그러니까 주님 뜻대로 살고 싶은데 잘 안 되는 자기 모습을 발견하거든요. và phát hiện ra được cái hình ảnh của bản thân mình là mặc dù mình muốn sống theo ý muốn của Chúa như vậy nhưng mình lại đang không sống được ạ. 그럼에도 불구하고 나를 사랑하시는 그 하나님의 사랑을 더 알게 되는 거예요. Và mặc dù như vậy nhưng mà Chúa lại vẫn yêu thương mình ạ. Khi mà trải qua điều đó thì mình nhận biết ra được tình yêu thương đấy ạ. 야, 내가 이렇게 연약한데 Mình rõ ràng mình yếu đuối như thế này. 주님은 이런 나를 구원해 주셨구나. Nhưng mà Chúa lại đã cứu rỗi một người như mình. 주님은 이런 나를 지금도 품어주고 계시는구나. Và đến tận bây giờ Ngài cũng vẫn đang ôm lấy một người như mình như 그러니까 vậy. 감사하게 되잖아요. Thế là cảm tạ Chúa ạ. 그러니까 주님을 위해 치열하게 살면 살수록 내 연약함이 더 보이거든요. Nếu như mình càng khốc liệt sống một cái đời sống vì Chúa hơn nữa thì mình càng nhận ra được cái sự yếu đuối của bản thân mình. 그러니까 나의 연약함과 허물을 아니까 상대방도 좀 더 관대하게 바라볼 수 있는 Và 겁니다. khi mà mình biết ra được cái sự yếu đuối và những cái vi phạm của mình như vậy thì mình càng có cái tấm lòng khoan dung quảng đại hơn nữa với đối phương ạ. 네, 여러분 우리 모두 연약합니다. Thưa mọi người, tất cả chúng ta ai cũng yếu đuối ạ. 여러분 헬스장에는요. Thưa mọi người, ở những cái phòng gym ấy ạ, 몸짱이 많아요. 몸짱이 되고 싶은 사람들이 많아요. thì có nhiều người có thân hình đẹp hay là có nhiều người đang muốn có thân hình đẹp ạ? 예? 예, 몸짱이 되고 싶은 사람들이 많습니다. Có nhiều người là đang muốn có thân hình đẹp đúng không ạ? 교회도 그렇습니다. Hội thánh cũng như vậy ạ. 주님을 닮은 사람들이 많은 곳이 아니라 Không phải là hội thánh là nơi mà có nhiều người giống Chúa, 주님을 닮고자 하는 사람들이 많은 곳, 그곳이 교회입니다. mà nơi mà có nhiều người đang muốn trở nên giống Chúa, đó chính là hội thánh ạ. 예수님 사랑에 감사해서 Bởi vì cảm ơn tình yêu thương của Đức Chúa Trời 그 사랑에 보답하려고 노력하는 사람들이 모인 곳이 교회입니다. và cố gắng để sống báo đáp tình yêu thương đó của Chúa, nơi mà những người đó nhóm họp đó chính là hội thánh ạ. 여러분 나도 정말 연약한 존재예요. Thưa mọi người, chính bản thân mình cũng là một chủ thể rất yếu đuối ạ. 우린 그걸 알아야 합니다. Chúng ta phải biết điều này ạ. 그럴 때 인간관계 갈등이 줄어들게 돼요. Và khi chúng ta biết được điều đó rồi thì chúng ta có thể giảm thiểu được những cái mâu thuẫn phát sinh giữa con người với con người ạ. 예. 그리고 또 갈등이 생겼을 때는요. Và khi mà phát sinh mâu thuẫn ạ, 나를 받아주신 그 주님의 사랑과 은혜를 반드시 기억하는 거예요. thì nhất định phải ghi nhớ đến cái tình yêu thương và ân điển mà Chúa đã chấp nhận một người như mình ạ. 자, 에베소서 4장. Chúng ta mở sách Ephesos đoạn 4 ạ. 여기 같이라는 단어가 3번이나 반복이 됩니다. Cái trong câu này thì có lặp đi lặp lại cái từ Từ như lặp lại những 3 lần ạ. 32절에요. câu 32 ạ. 서로 인자하게 하며 불쌍히 여기며 서로 용서하기를 하나님이 그리스도 안에서 너희를 용서하심과 같이 하라. Hãy cư xử với nhau cách nhân từ và dịu dàng, tha thứ nhau như Đức Chúa Trời đã tha thứ anh em trong đấng Christ vậy. 예, 우리가 어떤 죄인인데 주님께 용서를 받았습니까? Chúng ta là một tội nhân như thế nào mà chúng ta lại đã nhận được sự tha thứ từ Chúa ạ? 예, 우리는 영원한 속죄를 받았습니다. Chúng ta là những người đã nhận được cái sự chuộc tội đời đời ạ. 구원받은 이후에도 우리가 죄 지을 때 있습니다. Sau khi nhận được sự cứu rỗi cũng có lúc chúng ta phạm tội ạ. 그래도 하나님은 용서해주고 계십니다. Dù vậy Đức Chúa Trời vẫn đang tha thứ chúng ta. 우리가 그런 용서하심을 받고 있는 사람들이에요. Chúng ta là những người đang được đón nhận cái sự tha thứ đó ạ. 5장 1절에 Ở trong đoạn 5 câu 2. 그러므로 사랑을 입은 자녀 같이 너희는 하나님을 본받는 자가 되고. 1절이죠. 예. Hãy trở nên như những người bắt chước Đức Chúa Trời như các con yêu dấu của Ngài. 사랑을 입은 자녀 같이. Như các con yêu dấu của Ngài. 예, 우리가 하나님께 얼마나 많은 사랑을 받고 있습니까? Chúng ta đang được đón nhận nhiều biết bao nhiêu tình yêu thương từ Đức Chúa Trời ạ. 자연은 자연이 아니에요. Tự nhiên không phải là tự nhiên đâu ạ. 자연은 하나님의 사랑입니다. Mà tự nhiên thiên nhiên này đó chính là tình yêu thương của Đức Chúa Trời đấy ạ. 우리 부모님들이 자녀를 위해서 이것저것 준비해 주는 것처럼 Giống như việc mà bố mẹ chuẩn bị thứ này thứ kia cho con cái của mình. 하나님께서 우리를 위해 준비해 주신 그 사랑이 바로 이 자연입니다. Thì cái tình yêu thương mà Đức Chúa Trời đã chuẩn bị cho chúng ta đó chính là thiên nhiên này. 예, 우리 일상의 은혜예요. Và cái đời sống thường nhật của chúng ta cũng chính là ân điển đấy. 우리 일상에서 하나님의 은혜를 다 걷어가시면요. Nếu như mà Chúa lấy đi hết mọi cái ân điển trong đời sống thường nhật của chúng ta 그게 지옥입니다. thì đó chính là địa ngục đấy ạ. 우리는 은혜 안에 살고 있습니다. Chúng ta đang được sống ở trong ân điển ạ. 내가 구원받는 것도 은혜고요. Việc mình đã nhận được sự cứu rỗi cũng là ân điển. 사랑이고요.
cũng là tình yêu thương ạ. 내 기도에 응답해 주신 것도 하나님 사랑입니다. Và việc mà Chúa đã ứng đáp cho lời cầu nguyện của mình đó cũng là ân điển ạ. 내 일상 가운데서 도와주신 것도 하나님 사랑입니다. Và việc mà Chúa giúp đỡ mình ở trong cái đời sống thường nhật đó cũng chính là tình yêu thương của Chúa ạ. 예, 사랑을 입은 자녀 같이 Như các con yêu dấu của Ngài ạ. 우리의 삶은 하나님의 사랑 안에 둘러싸여 있습니다. Đời sống của chúng ta được quay trong cái ân điển của Đức Chúa Trời và tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 또 2절에 Trong câu 2 그리스도께서 너희를 사랑하신 것 같이 hãy bước đi như trong tình yêu thương như Đấng Christ đã yêu thương chúng ta. 주님이 우리를 사랑하시는 것처럼요. Giống như việc Chúa đã yêu thương chúng ta. 내가 실수도 하고 Dù mình đã mắc lỗi, 넘어질 때도 있고 cũng có lúc mình bị vấp ngã, 주님 뜻대로 살지 못할 때도 cũng có 있지만 lúc mặc dù cũng có lúc mình đã không có sống theo ý muốn của Chúa, 주님은 그런 날을 일으켜 주시고 nhưng mà Chúa vẫn vực mình dậy 주님 뜻대로 살 수 있도록 và giúp 도와주시잖아요. đỡ để mình có thể sống theo ý muốn của Chúa mà, được không ạ? 또 용서해 주시고 Chúa cũng tha thứ chúng ta 같이 như ạ. 그래서 그 하나님 예수님의 사랑 나를 향한 그 사랑을 기억한다면요. Thế nên khi chúng ta nhớ được đến cái tình yêu thương mà Chúa đã dành cho mình ạ, 상대방을 용서할 수 있는 마음이 생길 거예요. thì chúng ta sẽ nảy sinh được cái tấm lòng có thể tha thứ được đối phương ạ. 상대방만 바라보면 용서할 수 없습니다. 절대. Nếu như mà chỉ nhìn vào đối phương thì tuyệt đối sẽ không thể tha thứ được ạ. 근데 하나님을 보고 그 사람을 보면요. Nhưng mà nếu như mà nhìn vào Đức Chúa Trời, rồi sau đó mới nhìn vào người đó, 나를 사랑하시는 그 사랑으로 그 사람을 보면요. rồi nhìn người đó với cái tình yêu thương mà Chúa đã yêu thương mình như vậy, 예, 용서해 줄 수 있는 마음이 생길 거예요. thì mình sẽ có được cái tấm lòng có thể tha thứ được cho đối phương ạ. 여러분 생각을 해보십시오. Và chúng ta hãy nghĩ mà xem ạ. 내가 지금 이 정도의 신앙을 갖게 된 것은요. Vì mà mình đã có được một cái đời sống đức tin đến mức như ngày hôm nay, 하나님께서 나를 받아주시고 그동안 용서해 주셨기 때문입니다. đều là do thời gian qua do Đức Chúa Trời đã bao dung mình và tha thứ cho mình nên mình mới được như ngày nay ạ. 형제자매들께서 나를 받아주시고 용서해 줬기 때문에 Nhờ các anh chị em đã chấp nhận mình rồi tha thứ cho mình, 내가 지금 이 정도의 신앙이라도 갖게 된 겁니다. nên là mình mới có thể có được một cái đời sống đức tin đến mức như ngày hôm nay. 그렇지 않습니까? Chẳng phải vậy hay sao? 우리 교회당 이사를 했습니다. Nhà hội thánh của chúng ta đã chuyển nhà mới đến 어때요? đây. 이 교회당 보시면 시간이 갈수록 정리정돈이 돼가고 있죠. Mọi người thấy thế nào? Nhà hội thánh của chúng ta thời gian càng trôi đi thì mọi cái được sắp xếp ổn định hơn, đúng không ạ? 예, 형제자매들의 손길이 지나갔기 때문입니다. Bởi vì đã có những cái bàn tay phục vụ của các anh chị em đi qua nên mới được sắp xếp như vậy. 형제자매들의 손길이 지나갈수록 Khi mà có những cái bàn tay của các anh chị em chạm đến như thế, 교회가 점점 정리가 되는 거예요. thì nhà hội thánh cũng dần dần được sắp xếp ổn định lại. 우리도 그래요. Và chúng ta cũng thế ạ. 하나님께서 사랑의 손길로 우리를 붙잡아 주셨기 때문에요. Bởi vì Đức Chúa Trời đang giữ chặt lấy chúng ta bằng cái bàn tay của tình yêu thương ạ, 용서의 손으로, bằng cái bàn tay tha thứ, 자비의 손으로, bằng bàn tay nhân từ, 기도 응답의 손으로 bằng cái bàn tay ứng đáp cho lời cầu nguyện 우리를 만져주셨기 때문에 và chạm đến chúng ta, vỗ về chúng ta như vậy. 지금의 신앙을 갖게 된 겁니다. Nên là chúng ta mới có thể có được một cái đời sống đức tin như ngày hôm nay ạ. 돌도 그런데요, 돌. Đá cũng vậy ạ. 여러분 그 하롱베이 가보면요, 항솜솥이라는 동굴이 있습니다. Thưa mọi người, khi chúng ta đến Hạ Long, vịnh Hạ Long thì sẽ có cái hang sửng sốt ấy ạ. 거기 이제 거북이 모양의 돌이 있거든요. Và ở đấy thì có một cái đá có cái hình dạng giống như con rùa ạ. 그러면 이제 사람들이 거북이 머리를 만지면서 돈을 좀 주고 자기 소원을 빌어요. Và những người mà đi tham quan đấy thì người ta hay xoa đầu lên trên đầu con rùa đấy rồi cho tiền và cầu phước ạ. 근데 거북이 머리가 사람들이 하도 만져가지고 맨들맨들하게 됐어요. Nhưng mà đầu con rùa đấy thì bây giờ nhẵn bóng bởi vì là nhiều người ta chạm vào quá, xoa quá. 원래 돌은 거칠거든요. Vốn dĩ đá thì thô ráp ạ. 제가 그거 보면서 하나님 사랑이 생각났습니다. Và khi mà nhìn vào điều đó thì thầy đã nhớ đến tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 원래 나도 거친 인생이었어요. Vốn dĩ mình cũng là một cái cuộc đời thô ráp ạ. 내가 원래 이런 사람 아니었습니다. Vốn dĩ mình cũng không phải là một người như thế này ạ. 근데 주님께서 나를 만져주셨기 때문에, Nhưng mà bởi vì Chúa đã xoa dịu mình, chạm đến mình ạ. 사랑으로 나를 품어주셨기 때문에 Và Chúa đã ôm lấy mình bằng tình yêu thương ạ. 지금의 신앙을 가질 수 있는 거예요. Nên bây giờ mình mới có thể mang theo được cái đời sống đức tin như ngày nay ạ. 그리고 형제자매들이 나를 받아주셨기 때문에 Và cũng nhờ các anh chị em đã chấp nhận mình ạ. 우리는 그걸 기억해야 합니다. Chúng ta cần phải ghi nhớ cái điều này ạ. 그러면 Nếu vậy thì 진짜 용서할 수 있는 마음이 생겨요. vậy thì chúng ta thực sự sẽ có thể nảy sinh được cái tấm lòng tha thứ được cho đối phương ạ. 내가 용서하기 너무 힘들 사람이 있을 때는 Khi mà có một cái người mà mình không thể nào mà tha thứ được ạ, 나를 사랑해 주신 그 주님의 사랑을 기억합시다.
thì hãy nhớ đến cái tình yêu thương của Chúa đã dành cho mình đi ạ. 디도서 3장입니다. Chúng ta mở sách Tít đoạn 3. Tít đoạn 디도서 3장 3. 4절입니다. Tít đoạn 3 câu 4 ạ. 디도서 3장 4절. Sách Tít đoạn 3 câu 4 ạ. 네, 같이 읽겠습니다. Chúng ta cùng đọc nhé. Nhưng 우리 khi 구주 lòng khoan dung 하나님의 và nhân ái 자비와 của Đức Chúa 사람 Trời cứu 사랑하심을 Chúa chúng ta 나타내실 được bày 때에 tỏ thì 예. Ngài cứu chúng ta. 네, 뒤에 우리를 구원하시되. 근데 여기 사람이에요. 자기를 한번 넣어 보세요. 사람이라는 단어에 Chúng ta thay cái từ chúng ta thành tên của mình ạ. 네, 내가 구원받기 전에 어떤 사람이었습니까? Trước khi mà mình nhận được sự cứu rỗi thì mình là một con người như thế nào ạ? 예, 3절 같은 사람이었어요. Thì mình là một con người giống như ở trong câu 3. 읽어주세요. Vì chính mình trước đây cũng ngu muội, không vâng phục, bị lừa dối, nô dịch cho đủ thứ dục vọng và lạc thú, sống trong sự gian ác, ghen tị, đáng ghét và coi thường nhau. 예, 우리가 이런 사람이었습니다. Trước kia chúng ta là những con người như thế này ạ. 하나님 보실 때. Dưới mắt của Đức Chúa Trời ấy ạ. 그런데 우리를 자비로 사랑으로 품어주셨어요. Nhưng mà dù vậy, Chúa cũng đã khoan dung và nhân ái với chúng ta. 그러죠? Đúng không ạ? 우리를 구원해 주셨어요. Chúa đã cứu rỗi chúng ta. 우리의 행위가 아니라 Không phải là bởi vì hành vi hay việc làm của chúng ta, 그 하나님의 크신 자비와 사랑으로요. mà bởi cái tình yêu thương và lòng nhân ái của Đức Chúa Trời. 내가 이런 사랑을 받았다면 Nếu như mình đã nhận được cái tình yêu thương như vậy, 예, 우리도 그 사랑을 실천하는 게 맞습니다. thì việc mà chúng ta phải thực tiễn thì cái tình yêu thương đó là điều phải lẽ. 그리고 또 우리가 인간 관계 아니면 형제 자매들 간에 갈등이 생겼을 때는 Và khi mà chúng ta phát sinh cái mâu thuẫn á, giữa con người với con người hay là phát sinh mâu thuẫn với các anh chị em ạ, 그 과정을 통해서 나를 훈련시키신다는 걸 기억해야 돼요. thì chúng ta phải ghi nhớ một điều rằng Chúa đang rèn luyện mình thông qua cái hoàn cảnh này ạ. 여러분, 하나님이 우리를 구원해 주셨는데요. Thưa mọi người, Đức Chúa Trời thì đã cứu rỗi chúng ta. 우리가 정말 예수님처럼 살기를 원하십니다. Và Ngài thì muốn chúng ta thực sự sống giống như Chúa ạ. 구체적으로 예수님을 닮은 사람 어떤 사람입니까? Cái người mà giống với Chúa là người giống như thế nào ạ? Cụ thể là như thế nào? 용서의 사람, Là một người biết tha thứ ạ. 누구든지 받아줄 수 있는 사람. Là một người có thể mà chấp nhận dù là bất cứ ai. 근데 그렇게 되기 위해서는요. Nhưng mà để thành được như vậy 그런 상황이 필요한 거예요. thì cần phải có cái hoàn cảnh. 아, 나 용서의 사람이 돼야지 결심하면 되는 게 아닙니다. Mình phải trở thành một người biết tha thứ. Rồi quyết tâm như vậy không phải là quyết tâm như vậy là thành được đâu ạ. 그러니까 용서할 수 없는 상황을 하나님께서 만들어 주시는 Mà 거예요. Đức Chúa Trời sẽ sẽ làm ra cho một cái hoàn cảnh mình không thể tha thứ được ạ. 그래서 우리가 용서를 배울 수 있도록요. Để trong cái hoàn cảnh đó mình có thể học được cái sự tha thứ ạ. 예수님께서 말씀하셨죠. Và Đức Chúa Giêsu đã nói rồi ạ. 내가 너희를 사랑한 것 같이 너희도 서로 사랑하라. Như ta đã yêu thương các con thể nào thì các con cũng hãy yêu thương nhau thể ấy. 내가 좋아하는 사람 사랑하기는 쉽습니다. Việc mà yêu mến, yêu quý một cái người mà mình yêu quý mình thì là một điều dễ ạ. 나랑 코드가 맞는 사람을 사랑하기 쉽습니다. Rồi những người nào mà cùng tần số với mình thì rất dễ để yêu thương ạ. 나보다 장점이 많은 사람 사랑하기 쉽습니다. Rồi những người nào mà có nhiều ưu điểm thì mình dễ yêu thương ạ. 네, 근데 그건 진정한 사랑이라고 볼 수 Nhưng 없습니다. mà không thể nào coi cái tình yêu thương đó là tình yêu thương chân chính được ạ. 내가 너희를 사랑한 것 같이 Như ta đã yêu thương các con thể nào ạ? 예수님 앞에 내가 어떤 사람이었습니까? Trước mặt Đức Chúa Giêsu thì chúng ta là một con người như thế nào ạ? 지금은 어떤 사람입니까? Và hiện bây giờ mình là một con người như thế nào? 그래도 예수님은 나를 사랑해주고 계십니다. Dù như vậy, Đức Chúa Giêsu vẫn đang yêu thương một con người như mình như vậy. 그걸 우리가 배울 수 있게 해주시는 거예요. Và Chúa đang tạo ra như thế để cho chúng ta có thể học hỏi được điều đó ạ. 내 마음에 아픔을 주는 그 사람을 통해서요. Thông qua cái người mà gây sự đau đớn trong lòng mình ạ. 다윗에게 하나님께서 사울이란 사람을 붙여주셨습니다. Đức Chúa Trời đã dính cho David một con người như Saul ạ. 다윗은 사울에게 잘못한 게 하나도 없어요. David đã không có làm điều gì sai với Saul cả. 근데 사울은 10년 동안 다윗을 죽이려고 Nhưng mà 했습니다. trong suốt 10 năm cứ Saul cứ tính giết hại David ạ. 왜냐하면 Tại sao? 왜 하나님이 그런 일을 Tại 허락하셨을까요? sao Đức Chúa Trời lại cho phép cái việc đó xảy ra? 다윗은 왕이 될 사람이에요. Đó là bởi vì David sẽ trở thành vua ạ.
왕 자리에 앉으면 왕이 되는 게 아닙니다. Không phải là cứ ngồi vào cái ngai vua là thành vua đâu ạ. 왕의 인격, 사랑을 갖춰야 왕이 되는 것이죠. Mà phải có được cái nhân phẩm, nhân cách của một vị vua thì mới có thể làm vua được ạ. 하나님께서 다윗을 너무나 사랑하시니까요. Bởi vì Đức Chúa Trời rất yêu thương David ạ. 사울이라는 사람 통해서 훈련시키신 거예요. Nên là Chúa đã huấn luyện, rèn luyện David thông qua một người như là Saul ạ. 그래서 어떤 인간관계 갈등이 생기실 때는 Thế thì khi mà chúng ta phát sinh cái mâu thuẫn nào đó giữa người với người 야, 하나님께서 나를 정말 사랑하시는구나. thì chúng ta hãy nhớ rằng thực sự Đức Chúa Trời rất yêu thương mình 나를 훈련시켜 주시는구나라고 생각하셔요. và nghĩ rằng hóa ra Chúa đang rèn luyện mình là được ạ. 그렇다고 내게 상처 준 사람에게 직접 찾아가서 말할 필요는 없습니다. Chứ không cần thiết là phải trực tiếp đi tìm đến cái người mà gây tổn thương cho mình rồi nói thẳng mặt vào người ta. 하나님께서 당신을 제게 보내주신 것 같아요. Hình như là Đức Chúa Trời đã sai anh đến với tôi đấy. 제가 당신 덕분에 훈련받고 있어요. Bởi vì anh mà tôi đang được huấn luyện. 그러면 안 되는 겁니다. Như thế thì không được ạ. 네, 하나님께 감사하시면 돼요. Chỉ cần cảm tạ với Đức Chúa Trời là được ạ. 그리고 이제 갈등이 생겼을 때는 진짜로 용서해야 합니다. Và khi mà phát sinh mâu thuẫn như vậy thì thực sự phải tha thứ ạ. 용서하라. Hãy tha thứ nhau ạ. 물론 오해하시면 안 됩니다. Hiển nhiên là chúng ta không được hiểu lầm điều này ạ. 교회를 더럽히고 교회 존재 목적 자체를 위협하는 죄는 용서할 수가 없어요. Những cái tội lỗi nào mà gây nguy hiểm cho cái mục đích của hội thánh và làm dơ bẩn hội thánh thì không thể nào mà dung nạp được ạ. 뭐 성경과 다른 복음을 전한다든지, Ví dụ như là truyền giao cái tin lành nào đó mà khác với nội dung kinh thánh ạ. 성적으로 악한 죄가 있다라든지 Hay 하면 là ví dụ như là có những cái tội lỗi nào đó xấu xa, độc ác về về quan hệ tình dục ạ. 네, 왜냐하면 교회는 구별된 무리잖아요. Bởi vì hội thánh là một nhóm được biệt riêng ạ. 하나님은 구별된 무리, 구별된 사람을 통해 일하십니다. Và Đức Chúa Trời thì Ngài làm việc thông qua một nhóm được biệt riêng ạ, thánh 근데 khiết ạ. 우리의 모습이 세상과 혼합이 된다면 Nhưng mà nếu 하나님이 như 일하실 수 없잖아요. nếu như mà hình ảnh của chúng ta mà lại pha tạp giống với cái hình ảnh của thế gian như vậy thì Đức Chúa Trời sẽ không thể làm việc được ạ. 근데 이제 다른 어떤 연약함, 허물은 용서하는 거예요. Tuy nhiên thì những cái vi phạm hay những cái lỗi lầm mà nhỏ do cái sự yếu đuối mà ra thì có thể tha thứ được ạ. 예수님께서 베드로에게 말씀하셨습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã phán với Phi-e-rơ như thế này: 형제가 내게 죄를 범하면 nếu như anh em con phạm tội với con 베드로가 물었거든요. 몇 번이나 3번 용서해주면 7번까지 용서해주면 될까요? thì con tha thứ cho anh em đó 7 lần có được không ạ? 예수님께서요. Thì Đức Chúa Giêsu có phán rằng 아니 7번뿐 아니라 không phải là 7 lần đâu 70번씩 7번이라도 용서해라. mà là 70 lần 7 ạ. 490번 용서하고 491번째는 화내라 이 말씀이 아닙니다. 자, 7 곱하기 70은 490이죠. 470 490. Đấy là 70 lần 7 là 490 đúng không ạ? Nhưng mà không phải ý của Chúa là tha thứ đến 490 lần rồi thì đến 491 lần thì đừng tha thứ đâu nhá. 그게 아니고요. Không phải như vậy. 네, 그냥 계속 용서하라 하시는 거예요. Mà lời đó ý muốn nói rằng hãy cứ tiếp tục tha thứ ạ. 그걸 예수님께서는 1만 달란트 빚진 자의 예시를 통해서 우리에게 알려주셨어요. Và Đức Chúa Giêsu đã cho chúng ta biết được cái điều này thông qua cái ẩn dụ về một người đã được tha cho được miễn cho một nợ 1.000 ta lâng đấy ạ. 왕이 어떤 1만 달란트 빚진 사람의 그 빚을 탕감해 줬습니다. Vua thì đã miễn cái món nợ cho một người đã mắc nợ đến 10.000 ta lân. 1만 달란트라고 하면 우리가 잘 계산이 안 됩니다. 환산이 안 되죠. 1.000 ta lân thì 10.000 chúng ta ta lân. cũng không thể nào mà tính ra được là bao nhiêu đúng không ạ? 자, 1 달란트는 6천 데나리온입니다. Một denier, một ta lân là 6.000 denier ạ. 야, 6천 데나리온 아시죠? 6.000 denier thì mọi người biết bao nhiêu tiền rồi đúng không ạ? 6,000일 동안 일해야 얻을 수 있는 돈이에요. Là cái số tiền phải làm việc trong 6.000 ngày thì mới có được ạ. 그러니까 1 달란트가 6천 데나리온이니까요. Bởi vì một ta lân là tương đương với 6.000 denier. 1만 달란트는 Nếu vậy thì 10.000 ta lân thì sao ạ? 한 사람이요. 16만 5천일을 일해야 얻을 수 있는 벌 수 있는 돈이에요. Thì là một cái số tiền là một người phải làm việc trong 60 triệu năm. 아니요. 16만 5천일. 16만 5천 đồng. 165년. 165.000 năm thì 아니요. ngày. ngày. 예. 1.000 ngày thì mới có thể kiếm được ạ.
아, 죄송합니다. 연이 맞습니다. 연이 맞습니다. năm 네, đúng ạ, năm 연이 thì mới đúng 맞습니다. ạ. 16만 년 동안 일을 하고 하나도 안 써야 1만 달란트 벌 수 있는 거예요. Tức là phải làm việc ở trong 160 năm, khoảng 165.000 năm như thế vậy thì mới có thể kiếm được cái số tiền là 10.000 ta lân này. 예, 그렇게 용서받은 사람이 Một người mà được tha thứ như thế vậy. 자기 그 동료가 100 데나리온 빚졌거든요. Nhưng mà có một người này lại có một người bạn nợ mình có 100 denier thôi ạ. 용서를 안 해주는 거예요. Nhưng mà cái người này được vua miễn cho như vậy rồi nhưng mà lại không có miễn tha thứ cho cái người bạn kia. 마태복음 18장 보겠습니다. Chúng ta mở sách Matthew đoạn 18 ạ. (27절) (28절) Đoạn 18 câu 27 câu 28. 읽어주세요. Vua động lòng thương thả người ấy về và tha nợ cho. Nhưng khi đầy tớ ấy ra về gặp một đồng bạn mắc nợ mình 100 denier thì tóm lấy cổ và nói hãy trả hết nợ đi. 야, 1만 달란트를 용서받았는데 탕감받았는데 100다니엘은 지금 빚 갚으라고 독촉하고 있습니다. Được tha nợ cho 10.000 ta lân rồi nhưng mà bây giờ lại đang đòi một cái đồng bạn nợ mình có 100 denier thôi. 예, 그걸 주인이 듣고 이제 33절처럼 얘기를 했어요. Và khi mà chủ nghe được cái điều đó thì đã nói cái lời giống như ở câu 31 ạ. 봐봐, 33. 읽어주세요. Thế sao ngươi lại không thương xót đồng bạn mình như ta đã thương xót ngươi? 예, 나는 너를 불쌍히 여겨서 용서해줬는데 Ta đã thương xót ngươi như vậy rồi. 그래서 그 많은 돈을 다 탕감해줬는데 Nên là ta đã tha nợ cho ngươi một cái số tiền rất lớn như vậy rồi. 너도 내 동관을 불쌍히 여기는 게 맞지 않냐? Vậy thì chẳng phải ngươi cũng phải thương xót cái đồng bạn của ngươi như vậy hay sao? Đó mới là điều phải lẽ hay sao? 35절 같이 읽겠습니다. Câu 35 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. 너희가 mỗi người trong các 각각 con 중심으로 không hết lòng 형제를 tha thứ anh em 용서하지 mình, 아니하면 thì cha ta 내 trên trời cũng đối xử 천국께서도 với các con như 너희에게 vậy. 이와 같이 하시리라. 중심으로 형제를 용서하지 아니하면 Nếu như không tha thứ, không hết lòng tha thứ cho anh em mình ạ. 예, 왜 용서하지 아니하면이라고 하지 않으시고 중심으로 용서하지 아니하면이라고 하셨을까요? Tại sao không có nói là tha thứ anh em mình ạ, mà lại nói là hết lòng tha thứ à? 진짜 용서해주라는 거예요. Hết lòng tha thứ ở đây nghĩa là thực sự tha thứ đấy. 중심으로. Bằng tận trong đáy lòng của mình. 주님께서 나를 용서해 주신 것처럼요. Giống như việc Chúa đã tha thứ cho mình. 또 저희 죄와 저희 불법을 내가 다시 기억지 아니하리라. Ta sẽ chẳng còn nhớ đến tội lỗi và việc ác của họ nữa. 주님은 우리의 죄와 불법을 기억지 않으십니다. Chúa không nhớ đến tội lỗi và việc ác của chúng ta nữa. 그러면 우리도 Vậy thì chúng ta 예, 우리 형제자매님들의 연약함과 잘못을 기억하지 않아야 돼요. cũng cần phải không nhớ đến những cái lỗi lầm và vi phạm yếu đuối của các anh chị em ạ. 예, 용서를 하기 위해서는 우리가 버려야 될 게 있습니다. Để tha thứ được thì có những cái chúng ta cần phải bỏ đi ạ. 예수님께서는 생명을 버리셨습니다. Đức Chúa Giêsu thì đã bỏ đi mạng sống của Ngài 우리를 용서해 주시기 위해서요. để tha thứ cho chúng ta. 여기 에베소서 Nằm ở 5장 sách Ephesos đoạn 5. 2절 Đoạn 같이 5 읽겠습니다. 2절. câu 2 chúng ta cùng đọc với nhau ạ. Hãy bước 그러므로 đi trong tình yêu thương 그리스도께서 như Đấng 너희를 Christ đã 사랑하신 yêu 것 thương 같이 chúng ta, 너희도 xả thân 사랑 Ngài vì chúng ta 가운데서 như một lễ 행하라. vật 그는 và sinh tế 우리를 tỏa ngát 위하여 hương thơm dâng 자신을 lên Đức 버리사 Trời. 향기로운 제물과 생축으로 하나님께 드리셨느니라. 우리를 위하여 자신을 버리사 예수님은 생명을 버리셨어요. Xả thân Ngài vì chúng ta. Đức Chúa Giêsu đã xả thân của Ngài rồi ạ. 그게 하나님께 향기로운 제물이 됐다고 하셨습니다. Và cái việc đó Ngài làm đã trở thành một lễ vật và sinh tế tỏa ngát hương thơm cho Đức Chúa Trời. 레위기서에 보면 Ở trong sách Lê Vi Ký ạ, 제사들이 나옵니다. thì còn nói về những cái việc dâng tế lễ đúng không ạ? 이 제물을 전부 불태우는 그 번제를 드리면 하나님께서 그 향기롭게 냄새를 맡으신다고 하셨어요. Thì Đức Chúa Trời có phán rằng cái việc mà dâng tế lễ thiêu toàn bộ tất cả mọi thứ qua sinh tế như vậy lên cho Chúa, đó là sinh tế tỏa ngát hương thơm đẹp lòng Chúa. 그 말은 하나님이 기쁘시게 받으셨다는 거예요. Điều đó có nghĩa là Đức Trời vui lòng nhận cái sinh tế đó ạ. 자, 예수님께서는 우리를 용서해 주시기 위해 생명을 버리셨습니다. Để cứu rỗi chúng ta mà Đức Chúa Giêsu đã bỏ đi mạng sống của Ngài. 우리도 생명을 버려야 할까요? Vậy thì chúng ta cũng phải bỏ đi mạng sống à? 아니요. Không ạ. 예. 생명은 버리지 않아도 돼요. Chúng ta không cần phải bỏ đi mạng sống của mình ạ. 자존심을 버리면 되고요. Mà chỉ cần bỏ đi cái lòng tự phụ.
내가 잘해줬다라는 공로의식을 버리면 되고요. Bỏ đi cái lòng tự phụ của mình được. Bỏ đi những cái điều mà mình 공로의식, 내가 잘 bỏ 챙겨줬다는. bỏ đi cái ý thức công lao của mình, tức là mình đã quên đi luôn cả cái điều mình đã làm tốt cho người ta. 억울한 마음, Kể cả cái tấm lòng oan ức ạ, 분노, phẫn nộ ạ. 예, 용서하지 못하는 마음을 버리면 되는 거예요. Chỉ cần bỏ đi cái tấm lòng không thể tha thứ được cho đối phương là được ạ. 우리가 용서하라는 말씀에 순종해서 정말 상대방을 용서할 때에 Thực sự khi mà chúng ta vâng phục theo cái lời của Chúa nói rằng hãy tha thứ cho nhau, rồi tha thứ được cho đối phương ạ. 예, 그게 하나님께서 받으시는 향기로운 행동이 되는 거예요. Thì cái việc làm đó của chúng ta sẽ trở thành một cái hành động tỏa ngát hương thơm mà Đức Chúa Trời vui lòng đón nhận ạ. 우리가 하나님께 사랑을 받았다면요. Nếu như chúng ta đã đón nhận được tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ, 예, 사랑을 받은 사람답게 우리도 실천을 해봅시다. thì chúng ta cũng hãy tiễn cái tình yêu thương đó cho ra dáng là một người đã được đón nhận tình yêu thương đi ạ. 예. 그리고 또 용서할 수 있는 비결 한 가지 마지막으로 알려드릴게요. Và thầy sẽ cho các anh chị em biết thêm một cái bí quyết cuối cùng nữa để có thể tha thứ được ạ. 예수님께서 십자가에서 못 박히실 때 말씀하셨습니다. Lúc mà Đức Chúa Giêsu bị đóng đinh ở trên thập tự giá thì Ngài đã nói như thế này: 아버지여 저희를 사하여 주옵소서. 저들을 용서해 주십시오. Lạy Cha, xin tha cho họ. Xin hãy 저희 tha thứ cho 하는 họ. 것을 알지 못함이니이다. Vì họ không biết mình đang làm điều gì ạ. 예, 예수님을 못 박는 사람들 자신들이요. 지금 구세주 예수님을 못 박는다라는 거 몰랐겠죠. Chắc là những người mà đang đóng đinh Đức Chúa Giêsu đó, họ cũng không biết là mình đang đóng đinh chính Chúa cứu thế ạ. 자신들의 죄를 위해서 지금 십자가 박히신다는 거 몰랐겠죠. Chắc là họ cũng không biết là đấng này đang bị đóng đinh như vậy là vì chính tội lỗi của họ. 예, 우리도 그렇게 생각하는 거예요. Và chúng ta cũng nghĩ như thế ạ. 아, 저분이 아직 모르나 보다. Chắc là người đó vẫn chưa biết ạ. 하나님의 사랑도, Người đó chắc vẫn chưa biết được tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 하나님의 방법도, Cũng chưa biết được cái cách của Đức Chúa Trời. 신앙도 잘 모르시니까 Và bởi vì người đó cũng chưa biết rõ được đời sống đức tin, 아, 저렇게 말씀 얘기할 수 있고 nên là cũng có thể nói ra cái lời như vậy. 저렇게 행동할 수 있겠구나. Hóa ra là bởi vì chưa biết nên là cũng có thể hành động như vậy. 모르니까. Bởi vì không biết ạ. 그러면 조금 더 마음의 여유가 생기실 겁니다. Nếu vậy thì lòng của chúng ta sẽ cảm thấy thoải mái hơn ạ. 아는데 어떻게 그런 말 하겠습니까? Bởi vì nếu như mà biết rồi thì làm sao có thể nói ra cái lời như vậy được ạ? 그러죠? Đúng không ạ? 자, 이제 말씀을 들으셨습니다. Bây giờ chúng ta đã nghe bài giảng rồi. 중요한 건 말씀에 순종하는 것입니다. Nhưng mà cái điều quan trọng ở đây là vâng phục lời của Chúa ạ. 그래서 혹시 내가 지금 갈등이 있는 분들이 있다면 Nếu như bây giờ mình đang có mâu thuẫn với ai đó, 예, 문자라도 한번 보내보세요. thì cũng hãy thử gửi tin nhắn đi ạ. 아니면 만나서 차라도 한잔 해보셔요. Hoặc là cũng gặp nhau uống cà phê cũng được ạ. 아, 내가 이런 마음이 있었는데 미안하다고. Mà tôi đã có cái tấm lòng như thế này, tôi xin lỗi. 남편에게, Với chồng, 자녀에게, với con cái, 형제 자매님들에게, hay là với các anh chị em ạ. 아내에게 Hoặc là với vợ ạ. 예, 사과해보세요. Hãy thử xin lỗi như vậy đi ạ. 그게 하나님 보실 때 너무나 아름다운 Và 모습입니다. đấy chính là một cái hình ảnh rất là đẹp đẽ trước mặt Đức Chúa Trời. 그래서 우리가 서로 받아주고 서로 용서하고 서로 사랑할 때요. Vậy nên là khi mà chúng ta bao dung cho nhau, tha thứ nhau và yêu thương nhau, 우리를 통해서 이 사랑이 전해집니다. thì tình yêu thương của Chúa sẽ được truyền giao đi thông qua chúng ta. 전도가 되는 거예요. Truyền giảng được ấy ạ. 하나님께 귀히 쓰임 받은 한 늙은 목사님이 Có một mục sư đã nhiều tuổi rồi và đã được sử dụng quý giá từ Đức Chúa Trời nhiều năm rồi, 많은 교회를 세우고 cũng đã lập ra nhiều hội thánh, xây dựng nhiều 하나님을 hội 위해 thánh 많이 헌신했던 한 원로 목사님이요. và cũng đã tận hiến nhiều cho Đức Chúa Trời, cho hội thánh á. Có một mục sư nhiều tuổi, cao tuổi như vậy rồi. 이제 해외로 선교 나가는 젊은 목사님에게 이렇게 얘기했습니다. Và bây giờ đi truyền giáo và chia sẻ với một nhà truyền giáo còn trẻ đang truyền giáo ở nước ngoài như thế này. 목사님, 너무 전도하려고 노력하지 마세요. Mục sư ơi, đừng có cố gắng nỗ lực truyền giảng nhiều. 젊은 목사님은 좀 놀랐습니다. 왜 전도하지 말라고 하시지? Mục sư mà trẻ tuổi này thì nghe cái lời khuyên như thế vậy thì lại cảm thấy ngạc nhiên ạ. Tại sao mục sư lớn tuổi lại chia sẻ như thế? 예, 그 원로 목사님이 이어서 이제 말씀하시는 거예요. Thế tiếp sau đó thì mục sư cao tuổi này có chia sẻ thêm như thế này. 형제자매님들이 하나 되게 하기 위해서 열심히 노력하십시오. Hãy cố gắng chăm chỉ để giúp cho các anh chị em hiệp một lại với nhau ạ. 서로 사랑할 수 있도록 노력하십시오. Và hãy cố gắng để có thể yêu thương lẫn nhau ạ. 그러면 전도가 될 겁니다. Thế thì sẽ truyền giảng được ạ.
라고 얘기하셨대요. Mục sư cao tuổi đó đã chia sẻ với mục sư trẻ tuổi như vậy. 네, 맞습니다. Vâng, đúng như vậy. 우리가 서로 사랑할 때에 Khi chúng ta yêu thương lẫn nhau ạ, 그 사랑이 주변에 전달되는 거예요. thì tình yêu thương đó sẽ được truyền tải đến những người xung quanh ạ. 그러니까 비록 나는 한 사람을 용서한 것이지만 Mặc dù là mình chỉ tha thứ cho một người, 그게 우리 교회에 부흥을 가져올 수 있는 겁니다. nhưng mà nó có thể đem lại đến cái sự phục hưng cho hội thánh của chúng ta. 좋지 않습니까? Chẳng phải tốt hay sao ạ? 어쨌든 우리가 주님께 용서를 받았고 지금도 용서받고 있음을 늘 기억합시다. Nói chung là chúng ta hãy luôn luôn ghi nhớ rằng ạ, chúng ta đã được Chúa tha thứ và đến tận bây giờ cũng đang được Chúa tha thứ ạ. 기도하고 Chúng 마치겠습니다. ta cùng cầu nguyện và kết thúc ạ. 은혜로우시고 자비로우신 아버지 하나님 진심으로 감사드립니다. Chúng con thật lòng dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha của chúng con, là đấng đầy dẫy tình yêu thương và lòng thương xót. 너무나 부족하고 연약한 저희를 받아주시고 Chúa đã chấp nhận chúng con là những người còn rất nhiều thiếu sót và yếu đuối. 지금도 사랑으로 받아주심에 진심으로 Chúng con 감사드립니다. thật lòng dâng lời cảm tạ Chúa vì đến cả ngày bây giờ Chúa cũng vẫn đang chấp nhận chúng con. 저희가 겸손한 마음으로 상대방을 바라볼 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa ơi, xin Chúa hãy giúp đỡ chúng con để chúng con có thể nhìn đối phương với cái tấm lòng thương xót. 혹 교회 안에서 또 가정 안에서 인간관계로 인해서 마음이 불편한 분들이 있다면 Và Chúa ơi, nếu như trong chúng con có những người mà khiến cho chúng con cảm thấy không được thoải mái ở trong hội thánh hay ở trong gia đình hay ở nơi làm việc, 주께서 더욱 위로해 주시옵소서. thì xin Chúa Ngài cũng hãy an ủi chúng con hơn nữa. 그리고 주님께 받은 사랑을 기억하며 저희도 용서의 사람이 될 수 있도록 Và 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để chúng con có thể ghi nhớ đến tình yêu thương chúng con đã nhận được từ Chúa, và chúng con có thể trở thành được một người có thể tha thứ được cho người khác bằng tình yêu thương của Ngài. 그래서 저희를 통해서 그리스도의 향기가 더욱 널리 전해질 수 있도록 도와주시옵소서. Chúa giúp đỡ để qua đó mà thông qua chúng con hương thơm về tình yêu thương của Đấng Christ sẽ càng được lan tỏa hơn nữa. 저희를 용서해 주시고 받아주신 예수님 이름으로 기도드렸습니다. Vì Chúa Giêsu là đấng đã yêu thương chúng con và đã tha thứ chúng con, và chúng con thành tâm cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘.